Kịch cắn sẽ không, chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Chẳng phải ta đang xuống lầu đón chiến hữu cũ đến công ty làm việc ư? Sao lại ở chốn này? Này, của ta đấy. Tránh ra. Chẳng ngờ ta lại xuyên không thành một tên công tử bột tại huyện Giang Đô, Triều Cảnh. Phụ thân bị bắt giam, ta chẳng những không mảy may bận tâm, lại còn gây gổ, giở trò vô lại rồi bị đánh ngất. Buông ta ra. Đồ súc sinh, buông ta ra. Ngươi buông ta ra. Láo xược, hai cha con các ngươi vốn là gia nô nhà họ Thẩm ta, mà dám làm ra chuyện đại nghịch bất đạo này. Thẩm Ngọc Đình đã bị tống giam vào đại lao rồi, mà ngươi còn dám trước mặt ta dở giọng chủ tử sao? Ngươi nói bậy, lão gia người phúc lớn mạng lớn, ta nhổ vào. Thấy chưa? Thẩm Ngọc Đình tham ô ngân khố tu sửa đê điều. Sổ sách này chính là bằng chứng. Ngươi hồ ngôn loạn ngữ. Cha ta làm quan thanh liêm, sao có thể làm ra chuyện tham ô trái pháp luật nhường ấy? Còn ngươi chỉ là một tên gia nô, sao có thể nắm giữ sổ sách trong tay? Ngươi biết cái gì chứ? Ngày cha ngươi bị bắt đi, hai mẹ con các ngươi chỉ biết khóc lóc, còn trong nhà thiếu gia vẫn còn đang hôn mê bất tỉnh. Thẩm Ngọc Đình từ lúc người không phòng bị đem sổ sách này nhét vào trong tay ta, lại còn dặn dò ta phải giữ gìn cho cẩn thận. Chính bởi lẽ đó ta mới nắm giữ được bằng chứng hắn tham ô. Chỉ cần đốt đi cuốn sổ này, chắc chắn gia tộc các ngươi sẽ tan cửa nát nhà. Muốn giữ lấy tính mạng hai mẹ con các ngươi, hãy ngoan ngoãn mà thuận theo chúng ta. Ngẫm thân ta, Lý Lương này, kiếp nô bộc đã hơn 20 năm dòng, cuối cùng cũng được xoay chuyển thế cục, đứng vào hàng ngũ bậc bề trên. Buông tay ra. Buông ta ra. Buông ta ra. Buông tay. Mẫu thân, mọi sự đã ổn thỏa rồi, dựa vào hạng người như ngươi mà cũng dám tơ tưởng đến muội muội ta sao? Ta cứ ngỡ là bậc cao nhân nào, hóa ra là tên phế vật nhà ngươi. Ta phải lấy mạng tên phế vật nhà ngươi, đánh nó cho ta. Nhi tử, đồ nô bộc thấp hèn, dám cả gan phản chủ hay sao? Để xem ta có đánh chết ngươi không. Đây quả thực là huynh trưởng của ta sao? Không ngờ lại lợi hại đến nhường này. Dừng tay lại ngay, ta bảo ngươi dừng tay. Lời ngươi nói chẳng có trọng lượng gì cả. Đây là mạng sống của phụ thân ngươi đó. Được, mạng của con ngươi cũng đang nằm trong tay ta. Bằng không, chúng ta đừng ai nấy đi. Ngươi hãy đem thứ xúc sinh này về mà chôn cất. Ta sẽ đến pháp trường nhận thi thể của cha ta. Kẻ giết người ắt phải đền mạng. Nô bộc vẫn chỉ là nô bộc, chỉ chút kiến thức ấy mà đòi lật mình sao? Trên đầu ta đây đang có vết thương, cứ nói con trai ngươi đã động thủ trước. Hắn dám phạm thượng, ta đánh chết hắn cũng không oan. Ngươi đang vu khống. Vu khống. Ai có thể chứng minh? Hãy xem đây. Ngươi, thứ phế vật này ngày thường nhút nhát, nay sao lại mạnh mẽ đến vậy? Ngươi thật sự không lo lắng cho tính mạng của cha ngươi sao? Thật sự nghĩ rằng cuốn sổ này có thể khống chế được Thẩm gia ta sao? Ngươi có tin không? Ngươi cầm cuốn sổ này đến nha môn tố cáo, cứ nói ngươi tận mắt thấy nội dung bên trong, ngươi đoán xem nha môn nó có diệt khẩu ngươi và con trai ngươi trước không? Hơn nữa, chuyện của nha môn há lại là một tên nô tài có thể biết được sao? Cái này, cha, cứu con trai. Được rồi, cuốn sổ này cho ngươi, thả con trai ta ra. Cút. Con trai. Thẩm Uyên, hôm nay ta đã đánh giá thấp cái phế vật nhà ngươi, chúng ta cứ chờ xem. Con trai, đi. Con trai. Không sao rồi, không sao. Tiên Nhi, từ khi nào mà con lại trở nên dũng cảm và mưu trí đến vậy?
Ca ca, huynh làm sao vậy? Cha không phải tham ô tiền tu sửa đê điều, mà là bị huyện lệnh hãm hại. Vậy phải làm sao? Đại nhân Đường Lợi sắp mãn nhiệm. Nếu tân huyện lệnh nhậm chức, cha con chẳng phải không còn cứu được sao? Huynh có thể nghĩ cách cứu cha không? Đã xuyên không đến đây rồi, trước tiên vẫn nên nghĩ cách cứu cha già tiện nghi đó ra đã. Bằng không, tội thất trách tham ô, ta cũng sẽ bị liên lụy. Ta đi nha môn một chuyến trước, xem có thể gặp cha một lần không. Huyện lệnh đại nhân sẽ không cho phép hai cha con các ngươi gặp mặt đâu. Vụ án lớn như trời, tiền bạc lớn như đất. Nương, lấy tiền ra đi. Chắc chắn là lấy tiền này để đi lo lót quan hệ, chứ không phải để ăn chơi trác táng. Tên này trước đây rốt cuộc là hỗn xược đến mức nào mà ngay cả nương cũng không tin lời ta nói. Chắc chắn. Được. Tiên nhi à, mẫu thân chẳng phải tiếc chi bạc tiền, chỉ là bao năm qua, gia sản của dòng tộc ta đều đã bị ngươi hoang phí, chẳng còn lại là bao. Nếu phụ thân ngươi không qua khỏi kiếp nạn này, tương lai, mẫu thân, muội muội, xin hãy an tâm, con nhất định sẽ cứu phụ thân ra ngoài. Có nghe thấy tiếng ve sầu dâm gian trong tiết hạ này chăng? Chính là đang ám chỉ điều này. Bọn đồng loại xung quanh, đây là tư gia của ta, kẻ nào dám cả gan cưỡng chiếm, nó sẽ cắn chết kẻ đó. Thẩm Uyên ta nửa đời hồ đồ, hèn nhát vô dụng, song dù cho thế nào cũng chẳng đến nỗi ngay loài sâu bọ thậm chí chẳng bằng. Tiên nhi, nương đã nhớ ra rồi, Thạch Bộ khoái trốn huyện nha, ngày thường vốn có tình giao hảo với phụ thân ngươi, biết rồi. Lão Thẩm và ta chẳng hay hai người đã giao hảo được bao nhiêu năm rồi, ngươi cũng là người ta nhìn từ thuở ấu thơ mà lớn lên. Nay lão Thẩm bị hàm oan mà trốn ngục tù, ta tài hèn sức mọn, chẳng thể giúp được gì, chỉ mong có thể giúp hai cha con ngươi được một lần tương phùng, vẫn trong khả năng. Đa tạ. Còn nữa, việc này đa tạ Thạch thúc. Đi thôi. Kẻ nào cho ngươi cái quyền hạn ấy, dám tự tiện đưa người vào đây? Án tình chưa tỏ tường, phạm nhân chưa chịu công khai. Nay ngươi tới đây làm mưu đồ thông cung hay là tới thăm tù? Cút ngay. Hỏng chuyện rồi, nếu không thể diện kiến phụ thân, tất chẳng thể tường tận sự tình chìa khóa của vụ án. Thử hỏi làm sao cứu người, chẳng được, ta phải tìm cách dò hỏi đôi câu. Ngài xem, vụ án này vẫn chưa định tội, vậy phụ thân ta há chẳng phải kẻ vô tội? Nếu như sau này vụ án này được phân xử rõ ràng, chứng cứ, nếu phụ thân ta không phạm tội, sau này các người tương lai còn phải cùng nhau gánh vác việc chiều chính. Láo xược, dám cả gan uy hiếp ta sao? Lưu huyện tôn nhà ta tại kinh thành thế lực vốn đã cắm rễ sâu bền, sư phụ của hắn danh tiếng lẫy lừng, nói ra đủ khiến ngươi kinh hồn bạt vía. Chỉ là con trai của một kẻ lại viên mà thôi, dám buông lời cuồng vọng. Cút ngay. Đại nhân thứ tội, để ta xử trí kẻ này, đem kẻ này ra ngoài. Này, Bạch thúc. Ta sao có thể nhận tiền của ngươi? Ấy, vốn dĩ hôm nay muốn được diện kiến phụ thân để tường tận sự tình bên trong, song tình thế hiện nay chẳng biết cậy nhờ ai cho vẹn toàn. Thực ra thì chuyện này cũng trách phụ thân ngươi quá đỗi nhân từ. Bạch thúc, cơ sao người lại nói lời ấy? Cần đến 4 vạn lượng bạc. Huyện nha hiện đang thiếu hụt ngân lượng, cần phải tìm một người đến ký vào tờ khế ước này. Hẹn rằng khi nào thư thả tiền bạc sẽ bồi hoàn sau. Huyện lệnh Đường Lợi chẳng bao lâu nữa sẽ mãn nhiệm rời đi, bảo cha ngươi đặt bút ký vào văn tự này. Nói ra thì tân huyện lệnh đến tiếp nhận vụ việc này. Tiêu Lục, thủ lĩnh bang hội cọc đê, khẩn khoản nài nỉ, phụ thân ngươi mới đành lòng chấp thuận. Nay sự thể đã thế, kẻ thì mưu cầu tiền bạc, ngươi thì toan tính công trạng, chỉ trực chờ bề thế mà quyệt nợ, để mặc phụ thân ngươi một mình gánh vác tội này. Thì ra là vậy. Đa tạ Thạch thúc đã thẳng thắn chỉ bảo, việc còn lại để ta tự liệu lấy. Này, Hiền Điệt, sáng mai sắp sửa đối chất trước công đường, đã hỏi han về vụ án của phụ thân ngươi rồi sao? Dẫu cho người có dùng trăm phương ngàn kế đi chăng nữa, thời khắc đã chẳng còn kịp nữa rồi, chẳng đợi được đến sáng mai đâu. Đêm nay tất sẽ rõ trắng đen. Đi đây, Bạch thúc. Số bạc này, ngươi hãy cứ nhận lấy, hai ta tình nghĩa thân thiết, hà tất phải khách sáo. Đại ca. Thẩm Uyên đã tới, hãy dẫn hắn vào đây. Dạ.
Người nhà họ Thẩm các ngươi, sao còn dám cả gan đến mức này đến gặp ta? Nếu như chuyến này đến đây, chính là vì muốn đòi lại bạc cho các ngươi đó. Ngay cả phụ thân ngươi thầy đều đã bị bắt giam cả rồi, ngươi chẳng qua cũng chỉ là chỗ Giang Đô huyện ấy một kẻ công tử bột. Ngươi làm được tích sự gì? Những kẻ mệnh khổ như chúng ta, phu phen, quả thực đường cùng chẳng còn lối thoát. Hãy nghe cho kỹ đây, ta chỉ xin nói 3 lời, lời vừa dứt, ta lập tức rời đi, tin hay không? Tùy ý ngươi. Thứ nhất, ta xin được cầm theo sổ sách đến phủ chi phủ mà cáo trạng. Ngươi hãy triệu tập các huynh đệ dân phu lại cùng ta đi một chuyến, làm chứng cho ta. Ngươi có biết chăng, dòng sông này có đến hàng ngàn phu phen. Nếu bọn họ tụ họp lại một chỗ, rất dễ bị khép vào tội tụ chúng mưu phản. Đó chính là điều ta muốn nói. Điểm thứ hai, vụ kiện này nếu chẳng may thua cuộc, cả ta và phụ thân đều khó giữ được tính mạng. Chư vị tới đó chỉ để làm chứng, cứ đứng ngoài cửa nha môn là được, khoanh tay đứng nhìn. Chỉ cần chư vị chịu xuất thân, số bạc này sẽ thuộc về các người, chẳng còn mong cầu ngày trở lại. Cha con nhà họ Thẩm ta đã sớm chẳng màng đến tính mạng này nữa rồi. Các ngươi, ngay cả dũng khí đứng xem cũng không có sao. Có hy vọng rồi. Thứ ba, chao ôi. Đến lúc cần tranh đoạt thì các ngươi lại chẳng tranh, đợi đến khi lâm cảnh chết đói mới hay, chớ trách hai cha con Thẩm gia ta vô tình. Chà. Ôi chao. Chuyện này kể ra thì phụ thân ta cũng vì niệm tình, chỗ sinh kế của đám huynh đệ phu phen trị thủy nên vướng phải vụ kiện tụng này. Ước chừng 2 khắc nữa trước cửa phủ nhà. Thưa thủ lĩnh, điều từ đó có thể giúp ích cho chúng ta đòi lại số bạc ấy sao? Sao ta lại cảm thấy Thẩm công tử quả là bậc ngôn từ nhã nhặn, như lời đồn là kẻ phong lưu phóng đãng, chẳng giống thường nhật. Đúng vậy. Mặc kệ hắn ra sao vẫn không thể được. Vừa rồi có chút thất lễ, lời hắn nói quả không sai. Thẩm đại nhân là bởi vì chúng ta nên bị bắt giam vào trốn lao ngục, ta chẳng thể khoanh tay đứng nhìn lão cứ thế mà bỏ mạng sao? Thậm chí nửa lời cũng chẳng hé răng. Truyền lệnh cho các huynh đệ, chúng ta hãy cùng hầu chuyện Thẩm công tử, hãy cùng ta đến phủ nha một chuyến. Dạ, tuân lệnh. Sổ sách đã tìm thấy chưa? Dẫu sao thì lúc này đây đê điều đã bị vỡ rồi. Ngày mai, ta và người liên dùng tội danh lừa gạt công quỹ triều đình, xử trí tên Thẩm Ngọc Đình, nhân chứng vật chứng, thảy đều đã không còn. Đám phu phen đào sông hành mọn kia còn đòi tiền thế nào? Bẩm hai vị đại nhân, chẳng hay rồi, chính là tên tiểu tử họ Thẩm, Thẩm Tuyên đó dẫn theo hơn 1000 người đã đệ đơn lên trốn công đường. Đồ hỗn xược, đám phu phen đào sông hành mọn kia muốn làm gì? Muốn mưu phản chăng? Việc này biết tính sao đây? Dẫu cho bọn chúng chẳng mưu đồ phản nghịch, đông đúc nhiều này, ngay trước phủ đệ của tri phủ, gây náo loạn trốn công đường, chỉ một bước giày chân dẫn đến dân biến, ắt sẽ mang tội xử lý chính vụ bất đương, gây nên nỗi oán thán ngút trời trong dân chúng. Đến lúc ấy, chúng ta kẻ nào cũng khó lòng thoát tội. Hay là bẩm báo cùng tri phủ đại nhân, thỉnh ngài phái binh trấn áp? Không được. Trong thành là người từ trong cung phái tới, đốc tạo thái giám, còn có đốc tạo, thái giám phụ trách việc mua sắm trong cung. Bọn họ đều giữ chức giám sát quan lại, chuyên mật tra việc công, thanh tra chính sự tại địa phương. Chi Châu Đức Âm đại nhân chẳng phải kẻ khờ khạo, nay xảy ra loạn sự, hắn hận không thể đổ hết mọi tội lỗi lên đầu hai ta, muốn mượn cớ phủi sạch can hệ đó sao? Thừa lúc loạn lạc chưa nổi lên, ta và ngươi hãy mau đưa Thẩm Ngọc Đình đi thôi, có lẽ vẫn còn kịp. Lão Thẩm, lão Thạch, Thẩm ra các người quả là đã sinh ra bậc kỳ tài rồi, mau theo ta đi ngay. Nếu là nhi tử của người chẳng thể nào được gặp mặt người, nó đã gây ra đại họa quy mô to lớn hơn ta tưởng. Hắn ngoài việc ham mê cờ bạc, thật chẳng được tích sự gì, chỉ biết ăn chơi hưởng lạc. Hừ, hắn còn có thể làm nên trò chống gì? Chẳng lẽ còn dám mưu đồ tạo phản hay sao? Cũng gần như vậy. Nào, mau rảo bước lên. Ấy, không phải. Lão gia, lão gia, ngoài cửa toàn là người của huyện Giang Đô, đang theo kẻ liên quan đến ngân lượng tu sửa đê điều. Lưu Trinh còn chưa ngồi ấm chỗ, đã gây ra họa lớn nhường này. Lưu đại nhân cùng Đường đại nhân đang trên đường tới đây. Họ dám đến, chứng tỏ sự việc vẫn còn đường xoay chuyển. Bẩm lão gia, hay là để tiểu nhân ra ngoài dò hỏi xem rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Và miệng nó cho ta. Đại nhân, tiểu nhân đã nói sai điều gì? Đại nhân tha mạng, đại nhân, ngươi giỏi lắm nhỉ? Hừ, giờ ra ngoài hỏi cho rõ thì có lợi lộc gì cho ta? Ta muốn giả khờ còn chẳng giả nổi đây này.
Đánh mạnh tay cho ta. Tiểu nhân biết tội rồi, tha mạng, đại nhân. Các huynh đệ, không còn đường sống nữa rồi, tu sửa đê điều mà không trả ngân lượng, bọn quan lại nói quỵt nợ là quỵt nợ. Hừ, hơn 1000 mạng người chúng căn bản chẳng hề bận tâm, có phải không? Phải. Hôm nay, hai cha con họ Thẩm ta thấy hổ thẹn với các huynh đệ, dẫu có lấy cái chết để đền đáp, ta, Thẩm Uyên, nhất định phải đòi lại tiền công cho các huynh đệ, theo ta. Được. Đứng lại. Người cuối cùng cũng đông đủ rồi, các huynh đệ lùi lại xem chúng định nói năng thế nào. Hôm nay, tiểu gia đây đã xác định đến đây để chết, đứa nào muốn lên trước làm kẻ đệm lưng cho ta. Thằng nhãi danh cuồng vọng, ngươi không nghĩ đến tính mạng của cha ngươi sao? Ngươi không màng đến tính mạng cha mình sao? Dẫn lên. Tên ngốc này vốn đã quyết tâm đến phủ nha để kiện cáo, thậm chí kích động phu phen trực tiếp xông vào quan phủ, uy hiếp hắn, còn có ích gì nữa? Cha. Cha. Người chịu nỗi oan khuất này là do con bất tài không cứu được cha. Nhưng các huynh đệ trên công trường này đều vô tội. Hôm nay nếu lấy mạng của hai cha con ta đổi lấy đường sống cho huynh đệ, chết cũng không hối tiếc. Kiếp sau con xin làm trâu làm ngựa cho người. Con trai, đây có phải là khí phách mà con trai ta nên có không các huynh đệ? Thẩm đại nhân, vì chúng ta mới phải chịu nỗi oan này. Chúng ta tuy là kẻ áo vải, nhưng cha con họ Thẩm vì chúng ta mà có thể xả thân không tiếc mạng. Các người nói xem chúng ta còn có gì phải sợ nữa? Thề chết theo chân Thẩm công tử. Dân không sợ chết, dùng cái chết để uy hiếp ta sao? Hôm nay ta đây. Khoan đã, ta thả cha ngươi ra ngay đây. Chuyện gì cũng có thể thương lượng. Lưu đại nhân, chẳng lẽ ngài thực sự muốn ép họ tạo phản? Lưu đại nhân tính toán thật hay. Ngài thực sự cho rằng mấy trò vặt này có thể làm khó ta sao? Lời này của ngươi là ý gì? Ngài đặt việc thả cha ta lên hàng đầu. Cứ đà này, sĩ khí của huynh đệ ắt sẽ tan rã. Lòng người một khi đã tan, dẫu có đông người cũng chỉ là đám ô hợp. Đừng để đến lúc gán cho huynh đệ cái tội tụ chúng gây rối, âm mưu tạo phản là được. Phải. Vậy ngươi nói xem nên làm thế nào? Làm thế nào ư? Thì thanh toán bạc tiền cho huynh đệ chứ có phải không? Trả tiền, trả tiền, trả tiền. Trang hội, ngươi phụ trách đâu rồi? Đừng đi. Đừng đi. Chỉ cần ngươi không lộ diện, sau này cứ nói là lâm bệnh tại giường, không thể kịp thời quản thúc huynh đệ phu sông. Trang hội sau này vẫn còn cơ hội nhận việc tu sửa sông ngòi từ phía quan phủ, nhưng một khi ngươi lộ diện chính là bằng chứng ta cấu kết trước đó, ắt sẽ bị Lưu huyện lệnh ghi thù. Đa tạ Thẩm công tử đã khuyên bảo. Ngươi phụ trách đâu? Nghe nói kẻ cầm đầu bọn họ, tên Tiêu Lục gia kia bị bệnh rồi, không cần bận tâm đến hắn, mau thanh toán bạc cho huynh đệ đi. Trả tiền, trả tiền, trả tiền. Vậy ngươi đi, cùng chúng ta đi nhận bạc. Vậy nếu đã như thế, cha ta sẽ không còn tội danh tham ô quân lương nữa. Thả người. Đi thôi. Này, Thạch bộ đầu, ngươi ở lại đây canh chừng. Đại nhân. Đợi thằng nhãi đó vào, liền dẫn người chặn cửa. Nghe lệnh ta. Cha, lại đây. Sổ sách người giữ kỹ. Lát nữa, để phòng ngừa tên huyện lệnh cẩu quan kia chó cùng rứt rộng, nếu có bất kỳ động tĩnh gì, liền để huynh đệ xông lên. Tiên Nhi. Bạc đâu? Hả? Ta thấy số bạc này đã dính chặt vào xương không gỡ ra được nữa rồi phải không? Ngân khố huyện nha, làm gì có nhiều bạc đến thế? Các người muốn quỵt nợ thì đã sao nào? Thằng nhãi, đến nước này rồi mà ngươi vẫn còn cười được sao? Ngài thực sự cho rằng ta không chuẩn bị đường lui sao? Tờ giấy mà lúc trước ngài lừa cha ta ký tên vào, đã tìm thấy chưa? Nằm trong tay ngươi, có nằm trong tay ta hay không không quan trọng. Hôm nay, nếu ta có mệnh hệ gì, huynh đệ, nếu không nhận được bạc, hai vị đại nhân ắt sẽ phải bồi táng cùng ta. Ngươi
Dám uy hiếp bản quan sao ấy? Chà, chẳng dám giấu, kho bạc huyện Giang Đô đã cạn kiệt rồi, hai ngài cứ ra giải thích với đám huynh đệ đi. Ôi chao, thất tín bội nghĩa, nói một đằng làm một nẻo, nếu họ làm loạn lên ta e là không ngăn nổi đâu. Dưới cái nắng gay gắt này, phơi mình lâu quá, tính khí đám huynh đệ làm sông ngày càng hung hãn rồi. Chẳng phải là khéo ăn khéo ở, mà là có bột mới gột nên hồ sao, hay là ta hiến cho hai vị đại nhân một kế sách này. Nói nghe xem, trong kho không có bạc, thì hai vị huyện lệnh mỗi người xuất ra một nửa. Ghi vào sổ sách của huyện nha, đợi khi nào trong kho có tiền sẽ hoàn trả lại cho các ngài. Huyện nha Giang Đô này đâu có chạy đi đâu được, đúng không? Các ngài cứ tạm ứng đi, các ngài đều là bậc làm quan, chẳng lẽ lại sợ quan lại quỵt nợ. Số bạc các ngài xuất ra, đợi khi kho có ngân lượng tự khắc sẽ bù đắp vào chỗ thiếu hụt, còn do dự điều chi nữa. Được thôi, đành phải vậy thôi. Vương sư gia, có hạ quan, ngươi cầm lấy ấn tín của ta và Đường đại nhân đến phủ đệ của mỗi người để điều động ngân lượng. Đường đại nhân kia, e là hận ngươi thấu xương rồi. Lưu đại nhân, lời này ý là sao? Trước khi rời nhiệm sở lại xảy ra chuyện này, đây chính là vết nhơ trên đường quan lộ của Đường Lợi. Sau này, muốn thăng tiến, e là khó lắm thay. Và lại, bản quan còn phải ở lại huyện Giang Đô 3 năm nữa. Số bạc tạm ứng tất nhiên có thể báo cáo sổ sách, nhưng Đường Lợi hắn phải đi nơi khác. Chỉ cần bản quan ghi vào sổ, cứ kéo dài thời gian, đợi đến khi hắn rời nhiệm sở, liền coi đó là khoản thâm hụt đẩy sang cho người kế nhiệm. Đường Lợi hắn đến lúc đó có muốn khóc cũng chẳng biết tìm đâu mà khóc. Tại hạ cũng là bất đắc dĩ mới phải làm vậy. Hay cho một chữ bất đắc dĩ. Ngày tháng còn dài, chúng ta còn phải giao thiệp với nhau lâu dài. Huynh đệ ơi, đòi được bạc về rồi. Làm tốt lắm con trai, việc hôm nay con làm thật sự rất khéo léo. Lưu Trinh này khó đối phó hơn Đường Lợi nhiều, đắc tội với hắn không biết là phúc hay là họa. Sợ cái gì chứ, chẳng phải đã có cha ở đây sao? Về nhà thôi. Lão gia đã trở về rồi. Cha, người không sao chứ? Đám người tốt thì có làm khó người không? Cha không sao. Lần này đều nhờ có Uyên Nhi. Cha, đây là việc con nên làm. Hài Nhi hồ đồ hơn 20 năm, nay chính là lúc phải tỉnh ngộ hồi đầu. Mẹ, muội muội, lát nữa hãy đem những thứ vô bổ trong phòng con mà đốt hết đi. Từ hôm nay, con sẽ chuyên tâm đèn sách để mưu cầu công danh. Uyên Nhi, con nói thật lòng sao? Ca, huynh thực sự muốn đọc sách sao? Sau chuyện này, hai kẻ Lưu Đường kia e là sẽ ôm hận trong lòng. Nếu không có công danh trên mình, ta e rằng khó lòng đối địch với chúng. Đường đại nhân, Lưu đại nhân, chà, Thẩm huyện thừa thật là nhàn hạ quá nhỉ. Trong lúc chúng ta đang bận rộn giao tiếp công vụ, ngươi là phó thủ của huyện lệnh, không lo chia sẻ nỗi lo cho chúng ta để việc bàn giao được trôi chảy hơn, mà lại ở nhà xem con đọc sách sao? Ngươi chính là đang phụng sự chúng ta như vậy đấy à hả? Thẩm Ngọc Đình. Trong lúc bàn giao, hai người cùng lúc tìm đến, thật chẳng bình thường. Dạ, Đường huyện lệnh nếu có điều giáo huấn, cứ gọi ta đến nha môn là được rồi. Cơ sao phải nhọc công đại nhân đến tận tệ xá này? Bản quan vẫn là huyện lệnh của Giang Châu này. Chuyện trong một mẫu ba xào này ta muốn đi đâu chẳng lẽ còn phải bẩm báo với ngươi sao? Dạ, đại nhân bớt giận, mời ngồi, mời ngồi. Chà, Nhất Tiêu Ngân Hán Nguyệt Lung Minh, Khinh Chu Phủ Túy Bích Ba Hành, Chí Nghiên Tự Mặc Khấu Bạch Môn, Đê Mi Thốn Quản Biện Ngọc Kinh. Nét bút này sao mà quen thuộc thế? Thẩm Ngọc Đình, ngươi dù sao cũng là một bậc huyện thừa, con trai ngươi này cũng là người đọc sách. Trong phòng lại treo tư thơ từ diễn lệ này, còn ra thể thống gì nữa? Đại nhân bớt giận,
Đây là những thứ khuyển tử thu gom khi còn hồ đồ trước kia, ta xin đem vứt đi ngay. Đi đi, đi đi. Thẩm công tử, bức họa này, Lưu đại nhân, chỉ là bức họa tầm thường, lại còn là thơ từ diễm lệ. Lưu đại nhân, chẳng lẽ ngài cũng để mắt tới sao? Thẩm công tử à, bức họa này, nét bút phóng khoáng tự tại, thật là có chút phong vị. Không biết là do ai vẽ nên. Năm ngoái có một tên đối đầu với ta, lừa ta uống một chầu rượu, dụ dỗ mất 3 người của ta, tuyệt hảo thay. Ngày rời đi, ngươi đã để lại bức họa này, lại còn một phong thư nữa bảo rằng rảnh rỗi để ta tới kinh đô tìm người hội ngộ. Tác phong này quả thực rất giống với kẻ đó. May thay không như kẻ vô tri đường lợi kia chỉ biết đối đầu cứng rắn. Lưu đại nhân, hãy an tọa mà đàm đạo. Ngươi xem lại mình đi, đã bao nhiêu tuổi đầu rồi mà chẳng chịu lo về công vụ cho tử tế. Ngươi có hay chăng, tại triều ta, kẻ nào tận tâm làm việc, huyện thừa ắt sẽ được thăng làm huyện lệnh, kẻ tài ba vốn chẳng thiếu, cớ sao ngươi lại chẳng chút chí lớn? Lưu đại nhân, xin ngài hãy phân xử cho, lời ta nói liệu có đạo lý chăng? Đồ ngốc này, muốn tìm cái chết thì chớ có kéo theo ta. Đường đại nhân, ngươi nói những lời vô ích ấy làm chi? Hãy bàn vào việc chính. Thái độ thay đổi nhanh chóng nhường ấy, chẳng lẽ bức họa này còn ẩn tình chi khác? Thẩm đại nhân, ta cùng Đường đại nhân nay đã giao nộp quan ấn, chỉ là tại nha môn đang tiến hành kiểm kê kho tàng và bàn giao hồ sơ vụ án. Một huyện không thể thiếu người đứng đầu. Chiều theo quốc pháp triều ta, khi huyện lệnh không thể xử lý công vụ, liền giao cho huyện thừa thay quyền hành xử chức vụ huyện lệnh. Hiện tại, Trường Lạc Nhai, đầu ngõ Đại Bình nơi quý phủ, vừa xảy ra một vụ án, thật chẳng còn cách nào khác. Nay đôi ta đều không tại chức. Vụ án này đành phải cậy nhờ vào một mình ngươi vậy. Ta, Ngọc Đình à, ngươi phải cẩn trọng tra án cho tường tận, mau chóng phá án. Vụ án mạng nhường này nếu thành án treo, ta quyết không tha cho ngươi. Để ta nói cho ngươi hay. Cửa ngõ Thái Bình, dân làng ta vừa bị sát hại. Ngay tại văn miếu đầu ngõ, Miếu Trúc cùng thê thất hắn đêm qua đã bị đao thương sát hại. Kể từ giờ khắc này, việc này đành phó thác cho người thê tử của Miếu Trúc. Mấy ngày trước, ngươi chẳng phải ngươi từng buông lời trêu ghẹo nàng ta sao? Văn miếu mà cũng có cả Miếu Trúc trông coi ư? À, hay là ta cũng muốn cùng các ngươi đồng hành? Ngươi lấy tư cách gì mà đòi đi? Này, Thẩm công tử quả là người đa mưu túc trí, nếu ngươi cùng đi, biết đâu sẽ giúp được việc lớn. Thẩm công tử, mời. Đi thôi, người đi thôi, phụ thân. Bẩm đại nhân, đã tra rõ. Người giữ miếu, Hoàng Đường, cách đây 1 năm đã bỏ tiền của tu sửa ngôi miếu này, chiêu đãi vài vị thiện nam tín nữ đến dâng hương lễ Phật. Vị Miếu Trúc là người do vị cao tăng kia tiến cử, vậy nên việc này vốn do người ấy đảm đương. Trốn thiền môn đón khách tiễn người, y vốn chẳng phải bậc xuất gia, bởi lẽ đó có thể cử hành hôn lễ như thường lệ. Còn về Hoàng Đường, đã là chuyện từ nửa năm trước, từ trốn Thanh Lâu chuộc về, nạp làm chính thất. Hai người họ cũng coi nơi này tựa như trốn phu thê cùng chung cửa hiệu vậy. Nàng dâu nhà họ Hoàng Đường kia tên gọi là chi nhỉ? Thưa phụ thân, nàng tên là Vân Nghê. Ngươi quả là nhớ kỹ lắm thay. Chi bằng chúng ta cứ vào trong xem sao. Đi thôi. Đại nhân, mời người. Chà, thật là một cảnh tượng đẫm máu. Sáng sớm nay có một vị thiện nam tín nữ phát hiện cửa lớn không hề khóa, vừa bước chân vào chỉ thấy 2 cỗ thi hài nằm đó. Thời điểm phát án ắt hẳn là đêm qua. Những kẻ lân cận chẳng ai nghe thấy tiếng kêu cứu cả. Trên thân người chết có dấu vết thương tích chăng? Hoàng Đường là nhát đao chí mạng nơi yết hầu. Hòm công đức trong miếu đã bị kẻ gian lấy mất. Hôm qua tiền nhang khói cúng dường tổng cộng chừng 200-300 đồng tiền đều đã bị kẻ gian lấy mất cả rồi.
Phía sau ngôi miếu điện ấy có một lối đi nhỏ hẹp, thông thẳng tới hậu trạch, còn kẻ tên Hoàng Đường kia chính là đã bỏ mạng nơi cuối lối đi hẹp. Hãy đến xem thử. Sao lại để nhiều người xông vào hiện trường đến thế? Dấu vết tất đã bị kẻ khác hủy hoại chẳng còn gì. Án này còn tra xét làm chi nữa? Nhìn hai lão già kia kìa, bộ dạng cứ như đang đứng xem kịch vậy. Chẳng lẽ là vì chuyện chị Thủy sinh lòng oán hận, cố ý đùn đẩy vụ án này cho phụ thân, nếu không làm tròn bổn phận liền có thể lấy tội làm việc bất lực mà trị tội. Thật là một nước cờ cao tay. Thẩm đại nhân, ngài có cao kiến chi chăng? Trong miếu có 2 kẻ bị sát hại, Hồng Công Đức đã bị cướp đoạt. Việc này rõ ràng là vụ án mưu tài hại mệnh này. Hoàng sư gia vốn là bậc lão luyện kinh nghiệm, vụ này là sở trường nhất. Ta đã sớm biết ngươi sẽ nói như vậy, Hoàng sư gia. Quả nhiên là muốn thừa cơ gây khó dễ. Song việc này vốn đã quá đỗi hiển nhiên, chẳng lẽ bọn họ lại không nhìn ra hay sao? Bái kiến Lưu đại nhân, Đường đại nhân. Nếu Thẩm đại nhân vẫn chưa tìm được manh mối nào, Hoàng sư gia, hãy giúp hắn một tay. Tuân lệnh. Quan sát thi thể đã phân hủy cùng mức độ đông đặc của huyết dịch, có thể nhận định được rồi, án phát thời thần chính là canh 3 đêm qua. Hung thủ phá cửa mà vào, mở Hồng Công Đức, đang lúc toan bề trộm cắp, liền bị người giữ chùa bắt quả tang. Nhát đao ấy đoạt mạng 2 người. Hoàng sư gia, trên cửa chẳng hề có dấu vết tích bị đao thép cạy mở, và lại miếu trúc Hoàng Đường, khốn nỗi lại bỏ mạng ngay trước cửa nhà. Có thể nói, đợi khi họ vừa mở cửa ra, hung thủ đã một đao đoạt mạng bọn họ. Đêm hôm khuya khoắt mà lại mở cửa cho kẻ hung ác, ắt hẳn đôi bên vốn đã quen biết, vậy thì chẳng phải là cướp bóc mà chính là báo thù. Hung thủ vốn có tư thù với miếu trúc Hoàng Đường, đêm khuya giả dạng lừa mở cửa phòng, nhắm thẳng Hoàng Đường mà hạ sát. Đoạn lại đuổi theo ả vợ hắn, một nhát đoạt mệnh, phập. Kẻ này đến đây chỉ để gây nhiễu loạn, không thể để hắn tiếp tục mê hoặc lòng người thêm nữa. Vụ án này đã khiến 2 mạng người phải bỏ mình, thủ đoạn vô cùng tàn độc. Bản quan truyền lệnh cho ngươi, trong vòng 3 ngày phải phá được vụ án này. 3 ngày ư? Ngươi cùng Thạch Dũng phá án bất lợi, tội khó dung thứ, cần phải nghiêm trị. Tuân lệnh đại nhân. Thẩm đại nhân, hay là chúng ta hãy đến phố phường lân cận dò hỏi xem sao, rốt cuộc kẻ nào từng kết toán với người đã khuất. Suy xét như vậy, ngay từ gốc rễ đã sai lầm rồi. Đồ miệng còn hôi sữa. Ngươi có hiểu thế nào là phá án chăng? Chẳng biết là kẻ nào lại dám ăn nói hồ đồ, khi thì cướp bóc, lúc lại báo thù, đến cả một chú ý xác đáng cũng chẳng có lấy một ngươi. Tiên Nhi, chẳng lẽ con đã tìm ra manh mối gì chăng? Kết luận của các người đều sai cả rồi. Nay ta sẽ cho các ngươi tận mắt chứng kiến vụ án này rốt cuộc đã xảy ra như thế nào. Chẳng lẽ tiểu tử này ngay cả việc phá án cũng tinh thông sao? Chà, trước hết, trong đêm ấy, phương phố lân cận chẳng một ai nghe thấy chút động tĩnh nào, chứng thực từ đầu chí cuối, gian phòng này chẳng một ai dám cất tiếng kêu gào. Nếu không, canh 3 nửa đêm thế này, lẽ nào hàng xóm láng giềng lại chẳng nghe thấy tiếng động gì sao? Vừa rồi, chính là chiếc chân đèn mà kẻ giữ miếu đã đánh rơi, chư vị đều đã tận mắt chứng kiến rồi chứ. Nửa đêm có kẻ gõ cửa, người giữ miếu liền đứng dậy mở cửa, rồi sau đó thế nào? Bị kẻ khác một đao cắt cổ. Thật là gọn gàng dứt khoát. Sau cùng, các ngươi hãy nhìn cho kỹ đi, giữa lối đi hẹp này vẫn còn vết máu vương trên vách tường kia. Chốn này đây, không gian vô cùng chật hẹp, bởi vậy kẻ thù ác đối với nữ tử, mỗi nhát đao hạ xuống này, máu tươi đã vấy bẩn cả rồi vách tường cùng cột trụ này. Như vậy, hung thủ kia đã sát hại nữ tử ấy bằng cách đó, ắt hẳn là vậy. Ngươi thật to gan, câm miệng.
Đây chính là nhát đao đầu tiên do hung thủ gây ra, tả tí ngoại trắc, bởi lẽ tiên huyết vương vãi trên vách tường phía hữu. Nhát đao thứ hai, phía ngoài cánh tay phải, bởi lẽ đó mà máu chảy thành dòng, vấy bẩn lên cột trụ phía tả kia. Đao thứ ba, phía ngoài đùi trái, dẫn đến đổ máu, vấy bẩn lên nền gạch xanh này rồi. Đao thứ tư, Hoàng sư gia, phiền ngài dùng tay phải chỉ vào ta, ngươi là kẻ nào mà dám sai khiến ta? Chư vị, 4 đao đã chém xong cả rồi, có nhận ra điều chi khác lạ chăng? Hướng đao này, vết thương này, y hệt như của người đã khuất. Đó chẳng qua chỉ là lời ngươi suy đoán hồ đồ, lời ta nói tuyệt đối không phải là suy đoán suông. Chẳng lẽ các người coi ta là hung thủ hay sao? Các người hãy tĩnh tâm mà suy xét cho kỹ. Thử hỏi, một nữ tử bình thường khi phu quân bị sát hại, lẽ ra nên lập tức quay gót rời đi, thế nhưng nàng lại đang đối diện trực diện với kẻ sát nhân. Phàm nhân, cánh tay trái này bị thương, cắt phải lập tức, phải quay lưng mà chạy mới phải, thế nhưng nàng lại liên hồi chất vấn kẻ thủ ác, thân mang trọng thương ngã quỵ, mới khiến nhát đao cuối cùng đâm thấu tâm can nàng. Ôi chao, tên tử đường này bị một đao cắt đứt cổ họng, thật là gọn gàng, dứt khoát. Nữ tử này chẳng chút sợ hãi, thẳng mặt đối diện hung đồ, kẻ hung thủ kia từng bước ép sát, liên hồi vung đao tra hỏi. Dám hỏi kẻ thủ ác kia, mục tiêu sát hại rốt cuộc là vị Miếu Trúc hay chính là Vân Nghê này? Thẩm công tử có ý rằng đây là một vụ án mạng vì tình. Vậy ngươi giải thích việc này thế nào? Hung thủ khi rời đi còn tiện tay lấy đi số ngân lượng trong hòm công văn, chỉ vỏn vẹn 200-300 đồng tiền lẻ ấy mà thôi. Tất hẳn là hung thủ cố tình lấy đi, chẳng qua cũng chỉ là để đánh lạc hướng thế gian mà thôi, dẫn dụ kẻ phá án, khiến người ta hướng về phía giết người cướp của mà suy đoán. Này, ôi chao, kẻ thủ ác này, ngay cả chiếc châm vàng sáng chói nhường kia cũng chẳng buồn đoái hoài. Chà, lời ngụy biện này thật quá đỗi vụng về, e rằng chỉ kẻ khờ khạo mới mắc mưu. Ngươi dẫu cho ngươi có đem vụ án này lý lẽ phân định rành mạch, song hung thủ vẫn chưa bắt được, chẳng qua cũng chỉ là cô mồm hồ ngôn. Ta đã ban cho Thẩm Ngọc Đình kỳ hạn 3 ngày để phá án, nay ngươi lại nhảy ra gây chuyện nhiễu nhương. Nếu kỳ hạn đã định mà vụ án chưa thể phá giải, hãy xem ta trị tội phụ thân ngươi thế nào. Chẳng cần đến 3 ngày, ngay trong hôm nay ta sẽ bắt được kẻ hung thủ. Tiên nhi, phụ thân hãy an tâm. Bạch thúc, hãy chuẩn bị cho ta ít giấy tuyên, rồi lấy thêm chút nước tới đây. Ta muốn xem thử cho tường tận, ngươi làm sao có thể tìm ra hung thủ vào lúc này. Đường đại nhân, nếu ngài vẫn còn hoài nghi, đôi ta đánh cuộc một phen, ngươi thấy thế nào? Đánh cuộc điều chi? Nếu ta chẳng thể hạn trong ngày hôm nay phải tìm ra kẻ thù ác, ngài hãy trực tiếp ban cấp cho đám phu phen trị thủy bồi hoàn số bạc ấy. Thẩm gia ta dẫu cho tán gia bại sản, xin được tạ lỗi cùng người. Nếu như tìm thấy thì sao? Chuyện đó cũng dễ thôi. Chao ôi, Đường đại nhân đây, nay đã hạ cố tới tệ xá, từ thời ấy đến nay chưa một lần người ban cho phụ thân ta một ánh nhìn thiện cảm. Nếu ta bắt được hung thủ, ngài hãy đích thân tạ lỗi với phụ thân ta, thế nào? Đường đại nhân, cuộc đánh cược này, ngài thấy thế nào? Dẫu kết quả ra sao, ngài cũng chẳng hề tổn thất. Thẩm Ngọc Đình bất quá chỉ là một tên huyện thừa, bản quan phải hạ mình tạ lỗi với hắn, chẳng phải là làm nhục thể diện của bản thân sao? Than ôi, nếu Thẩm công tử thực sự tìm ra được hung thủ, cũng coi như trừ hại cho dân, chút thể diện còn con thì đáng là bao. Được, đánh cược một phen. Bạch thúc, nhát đao này hạ xuống, máu từ vết thương của nữ tử đã bắn ra phía dưới thành những giọt cực nhỏ. Vì nền gạch xanh này có màu sẫm nên máu rơi xuống đó thật khó lòng nhận biết. Tiên nhi, thật là thần kỳ quá đi. 8 tấc 2 phân, bàn chân thật lớn. Tỷ lệ chiều dài bàn chân với thân người là 1/7. Thời này, 1 thước là 32 phân. Chiều cao của hung thủ hẳn là 5 thước, 7 tấc, 4 phân.
Ngươi nói vậy là đúng sao? Hung thủ sở dĩ phẫn hận đến thế, rất có thể là từng có ân oán với Vân Nghê. Nếu không tin, hãy đến Thanh Lâu, nơi Vân Nghê từng ở mà hỏi xem có kẻ nào dáng người cao lớn, từng tìm nàng. Lại còn hỏi thăm địa chỉ của văn miếu này hay không. Còn ngẩn người ra đó làm gì, đi tra đi. Tuần lệnh, khoan đã. Hung thủ này, nửa năm sau khi Vân Nghê chuộc thân, mới tìm đến, chứng tỏ hắn tin tức bế tắc 10 phần là kẻ ngoại tình. Nơi trọ lại, chắc hẳn không xa Thanh Lâu đó. Đêm nay cổng thành đóng, không thể ra vào. Nửa đêm đầu thì phẫn hận chất chồng, nửa đêm sau vì đã gây án, tâm trí bất an. Hẳn là cả đêm không chợp mắt. Nếu vận may tốt các người đến nơi, có khi hắn còn chưa tỉnh giấc. Đi ngay đây. Chà, nơi này hôi thối khó ngửi, chi bằng chúng ta ra sân chờ đợi. Mời. Thằng nhóc này, lần trước làm việc lớn, chưa kịp xem xét kỹ lưỡng, sao tâm tư lại trở nên thâm trầm, tinh tế đến vậy? Đây đâu chỉ là chuyện trưởng thành hiểu sự đời đơn giản. Ngươi làm sao vậy? Chẳng phải đã bàn là nhân cơ hội trừng trị Thẩm Ngọc Đình sao? Sao trong lời nói lại cứ che chở cho hắn? Xuyệt. Thẩm gia không hề đơn giản như vẻ bề ngoài đâu. Từ giờ trở đi, đừng manh động, trừ khi chúng ta nắm lý và có nắm chắc phần thắng, một đòn hạ gục họ. Lưu đại nhân nói rất phải. Hiện nay dân phu trị thủy đang mang ơn Thẩm gia, quả thực chưa phải lúc để động đến họ. Hãy đợi tin tức từ Thạch Bộ khoái. Các vị đại nhân. Bắt được rồi. Cái gì? Nói rõ xem nào. Hung phạm, tên là Chu Bẩm, là kẻ buôn gia súc từ nơi khác đến, thường ngày thân thể tráng kiện, ưa chuộng võ quyền. 3 năm trước tại Xuân Yến Lâu kết giao cùng Vân Nghê, bị Vân Nghê lấy cớ thân này xin gửi gắm, đã lừa lấy sạch toàn bộ tiền. Bởi lẽ đó, đánh cáo lão hồi hương, đến lúc đó ta sẽ tới. Kẻ ấy tại Tử Lâu Xuân Yến đang say giấc ở quán trọ đối diện. Tại trong hành trang của hắn đã tìm thấy một thanh đao, lưỡi đao ấy nồng nặc mùi máu tanh. Kẻ này thân thể thật tráng kiện, thân cao 5 thước 7 tấc rưỡi. Bẩm chư vị đại nhân, kẻ phạm tội ta đã áp giải vào công đường, đợi lệnh huyện Tôn định đoạt thăng đường xét án. Phụ thân, người cũng cho rằng hài nhi đang hồ ngôn loạn ngữ sao? Bởi thế nên ta mới thở dài. Phụ thân vui lòng, chẳng phải vì vụ án này phá được, chẳng phải là nhờ hai cha con ta đâu, lại vượt qua được cửa ải này rồi. Tất thảy đều là nhờ có ngươi. Ta đây, quan tép rêu trước nhỏ, chẳng hay có tiện nói chăng? Việc ấy thì có can hệ gì chứ? Cũng bởi có ngươi, Thẩm gia ta mới xuất hiện một kẻ như ngươi. Phụ thân càng suy tính, lại càng thấy thêm phần hy vọng. Hãy hồi nha môn trước đã. Khoan đã, dừng bước. Đứng lại đó cho ta. Đường đại nhân, ngài có phải đã quên điều chi rồi chăng? Tiểu tử, chẳng thể khác được. Chẳng thể khác được. Phải vậy. Phen này là do bản quan nhất thời hồ đồ, Thẩm huyện thừa, xin chớ bận lòng. Ôi chao, Đường đại nhân quá lời rồi. Ngài quá lời rồi. Ngài thật đã sinh được một đứa con hiền tài. Quá khen, quá khen. Cớ sao ngươi cứ nhằm vào một mình Đường Lợi mà hãm hại? Ai bảo hắn cứ nhằm vào con mà gây khó dễ? Xong, thưa cha, công trạng phá án lần này e rằng chẳng thể chia sẻ cùng người được bao nhiêu. Cha ơi, Bạch thúc. Chẳng phải thúc đang trong giờ làm việc sao? Hiền Điệt, chớ nhắc tới nữa. Trước đây nhờ ngươi tường trợ mới phá được vụ án tại Văn Miếu, trải qua tra khảo, lời khai hoàn toàn trùng khớp với lời ngươi. Xong, Đường đại nhân, ngay tại công đường, mọi công lao ấy cứ đổ dồn lên thân ta. Thạch bộ đầu nha môn Đô huyện, phá án như thần, chưa đầy nửa ngày đã bắt được hung thủ, danh tiếng của người đã vang xa khắp mấy huyện lân cận rồi. Chẳng phải đó là chuyện đáng mừng hay sao? Lão phu chỉ là bắt lấy một kẻ tình nghi, còn việc phá án này đều là nhờ Hiền Điệt cả đấy. Ta thà rằng chẳng mang đến hư danh này. Lại có chuyện chi chẳng lành xảy ra sao?
Đêm qua, Sùng Vương phủ đã sai người tới truyền ta đến, Sùng Vương ái nữ, Lộc ấp huyện huyện chủ Chu Vũ Kỳ đang ở trong khuê phòng, bỗng nhiên mất tích. Sùng Vương hay tin vụ án này vốn do ta phá giải, liền đem việc này bí mật giao phó cho ta. Ái nữ Sùng Vương đã mất tích rồi. Mất tích đã mấy ngày mà chẳng rõ tung tích, việc này liên quan đến danh dự vương phủ, tuyệt đối không thể làm lớn chuyện. Bạch thúc, thật sự là không còn cách nào nên mới tìm đến nhờ Hiền Điệt ra tay giúp đỡ. Nếu thực sự tìm được quận chúa, biết đâu có thể kết giao với vương phủ. Sau này không còn phải sợ sự trả thù của Đường Lợi, Lưu Trinh nữa. Việc này giúp được thì cứ giúp thôi. Thạch thúc với Thẩm gia chúng ta là tình nghĩa vào sinh ra tử, lần trước cứu phụ thân, Thạch thúc cũng đã mạo hiểm đánh mất cả chức quan. Vì niệm tình xưa nghĩa cũ mà giúp đỡ chúng ta, nay Thạch thúc có việc cần Tiểu Điệt giúp, lẽ nào ta lại khoanh tay đứng nhìn sao? Việc này ta sẽ cùng thúc xử lý. Vậy thì đa tạ Hiền Điệt. Ngươi yên tâm, nếu vụ án này phá được, Sùng Vương ban thưởng tất cả đều là công của ngươi, còn nếu vụ án này không phá được thì sự trách phạt của Sùng Vương ta xin gánh vác tất cả. Bạch thúc, theo luật lệ triều đình, các vương gia đều có phong ấp riêng, bình thường chỉ được ở trong đất phong của mình, thậm chí không được rời thành. Vậy Sùng Vương sao lại có vương phủ ở huyện Giang Đô này? 6 năm trước, phủ đệ Sùng Vương gặp đại hồng thủy, vương phủ bị ngập lụt. Vương gia không còn cách nào, bệ hạ liên chuẩn cho ngài tạm cư ở Giang Nam, đồng thời lệnh cho người tu sửa lại vương phủ tại Nhữ Ninh. Nói là tu sửa xong sẽ rời về đó. Nhưng Xuân Phong thập lý, chẳng bằng một dặm Giang Nam, ngài ấy đâu còn muốn rời về nữa. Cho nên, việc tu sửa vương phủ mới chậm chạp đến thế. Đâu chỉ là chậm, 2 năm trước lại bị lũ cuốn trôi rồi. Mà vẫn còn có thể chơi như vậy sao? Phụng mệnh vương gia đến đây trả án. Hai vị đại nhân, đây chính là khuê phòng của quận chúa nhà ta. Nhìn cách bài trí trong phòng, chủ nhân căn phòng này thường ngày chắc cũng ít giao du với người ngoài. Để xem nào. Có chút thú vị đây. Chốt cửa còn nguyên, không có dấu vết bị cậy phá. Bức bình phong này là bút tích của ai? Là do tiểu thư nhà ta vẽ. Có vấn đề gì sao? Tranh vẽ theo lối Bạch Miêu, nếu phóng to lên như thế này, khó tránh khỏi việc nét bút trở nên thô kệch, vụng về. Xem kìa, bức bình phong này nữ tử vẽ trên nó, nét áo tựa cành khô cổ thụ, thật là cổ kính mà thanh thoát. Rõ ràng vị quận chúa này không phải kẻ chỉ biết vẽ hoa cỏ tầm thường, mà là người thấu hiểu tinh túy thư pháp, thật đáng nể thay. Nói điều gì hữu ích đi, ta đâu có nói việc này liên quan tới vụ án. Một người thân phận tôn quý, chi thú tao nhã, học vấn uyên thâm. Mỗi ngày nàng ngồi nơi đây, ngắm nhìn non nước xa gần, trong lòng rốt cuộc đang suy tính điều chi. Chẳng phải nói Thạch Bộ Khoái phá án như thần sao? Sao trông cứ như kẻ tùy tùng của tên nhãi đó vậy? To gan, vô lễ quá chừng. Đây là khuê phòng của tiểu thư nhà ta, sao ngươi dám tự tiện ngồi xuống? Phá án có một cách gọi là trắc họa, nếu không thân lâm kỳ cảnh, sao có thể thấu hiểu hoàn cảnh của quận chúa, cũng như tâm trạng nàng trước khi mất tích? Có thật vậy không? Chắc là vậy. Ngươi tên là gì? Tên nhãi đó có ý gì chứ? Chẳng phải nên hỏi về tình cảnh của quận chúa sao? Ta tên Phù Đầu. Ngươi đứng dậy trước được không? Hiểm vận thi thành, Phù Đầu tử tình. Tên hay lắm. Ngươi mau đứng dậy đi, sao ngươi dám lục lọi đồ đạc của tiểu thư nhà ta? Quận chúa còn khuê các, nếu có giấu những thứ không tiện cho người ngoài xem, như sách cấm hay tranh vẽ, ắt hẳn sẽ giấu dưới chăn đệm. Việc này của ta chẳng phải cũng là để tìm hiểu sở thích của quận chúa sao?
Thẩm Uyên có bản lĩnh, có dung mạo, chẳng qua trước kia bị đám bạn xấu rủ dê đá gà chọi chó nên mới sinh hư thôi. Để xem nào. Tên nhãi này nếu còn dám ăn nói hàm hồ, ta sẽ xông vào, cho một trận đòn, đánh chết tại chỗ. Khuê phòng quận chúa ở lầu 2. Nửa đêm nếu có kẻ lên xuống thang lầu, người canh đêm chắc chắn phải nghe thấy. Đêm quận chúa mất tích. Ai là người canh đêm? Chính là ta. Ta không hề nghe thấy tiếng động nào. Vậy thì đúng rồi. Một tên trộm võ nghệ cao cường, có thể lặng lẽ trèo qua cửa sổ lầu 2 vào trong, nhưng sau khi đánh ngất một cô nương, muốn bế hoặc vác nàng xuống thì chẳng dễ dàng chút nào. Rồi sao nữa? Trước tiên phải loại trừ khả năng quận chúa tự nguyện đi theo kẻ nào đó. Nếu tìm thấy thư từ hay tín vật chứng tỏ nàng có tư tình với nam tử, có lẽ nàng đang ở nhà kẻ đó. Vừa rồi ta cũng là đang tìm những bức thư như vậy. Tổ tông ơi, chúng ta nghiêm túc chút đi, tìm thư thì cứ tìm, đừng có đùa cợt nhảm nhí. Vậy giờ, phải phá án thế nào? Chỉ còn cách cứng rắn thôi, xem dựa vào dấu vết tên trộm để lại, có thể lần theo manh mối mà tìm lại quận chúa. Sao không nói sớm? Cứ theo manh mối này tóm gọn kẻ đó chẳng phải xong việc rồi sao? Khoan đã. Sao ta lại không thấy dấu vết nào tên phi tặc để lại nhỉ? Vừa rồi ngửi thấy chậu lan này khác hẳn, loài tầm thường, thanh nhã, u huyền hơn bội phần. Chà, đây có phải là giống quý mà quận chúa nuôi dưỡng? Lan này là kỳ phẩm tiên cống từ Vân Châu, gọi là tố quan hà đỉnh, hình thái lạ mắt, không cây nào giống cây nào. Vừa bước vào cửa, ta thấy trong chậu nước có cánh hoa trôi, cũng là loại lan, hình tựa hoa sen này. Quận chúa nhà ngươi thường ngày dùng nó để rửa tay sao? Quận chúa nói rằng đồ kim khí tuy tốt, nhưng chạm tay vào khó tránh vương mùi đồng gì, khí đất, nên người thả cánh hoa vào chậu nước. Được rồi, ngươi hãy tìm vương gia, bảo ngài chọn một con chó săn có khứu giác nhạy bén nhất. Thôi được rồi, thạch thúc, ta và người cũng đi thôi, nếu không để mất đồ trong phủ, chúng ta có bán gia sản cũng không đền nổi. Ngươi tìm chó săn làm gì? Đã không có manh mối thì chỉ đành lần theo mùi hương mà tìm. Tiết trời này mưa gió thất thường, chẳng biết khi nào mưa lớn sẽ trút xuống. Và lại, quận chúa đã mất tích nhiều ngày rồi, e rằng mùi hương đã phai nhạt cả, thế nên ta mới gấp gáp. Chỗ vương gia đã xem qua, không có gì. Vậy giờ phải làm sao? Không có chó săn thì dù tên tặc nhân kia khi bắt người có cõng theo thùng phân cũng vô dụng thôi. Vậy thì chỉ đành tìm hắn thôi. Ngươi thấy tiểu tử này thế nào? Bản vương sai Thạch bộ khoái đi phá án, hắn lại quay về gọi theo tên thanh niên này. Khi phá án cũng mọi việc đều lấy thanh niên này làm chủ. Xem ra vụ án Thạch bộ đầu phá được hôm qua e rằng cũng là do tay tên thanh niên này mà ra. Vương gia ở Giang Đô huyện chưa từng nghe danh nhân vật này, dặn dò hắn, kẻ càng thông minh thì quỷ kế trong bụng càng nhiều. Rõ. Này, Thẩm công tử, Tiêu đại ca, thế nào rồi? Không có chó săn đâu. Nhưng hắn có cái mũi cực nhạy, còn nhạy hơn cả mũi chó. Còn có người nhạy hơn cả mũi chó sao? Ta có một cái chén sứ, nhiều năm về trước khi còn nhỏ dại, từng dùng nó đựng hoa hẹ. Kết quả là 3 năm sau, hắn đến phủ ta dùng trà, đợi khi dùng trà rồi, còn nói, trà này cớ sao lại có mùi hoa hẹ nồng đượm thay. Đây chính là Ngô Lục Cẩu của chúng ta. Chính là vị Lục ca này phải không? Đã vậy, nếu Tiêu huynh đã hết lời tiến cử thì hôm nay ta xin làm phiền huynh đài rồi. Ôi chao, đâu dám, Thẩm công tử là người của chúng ta, trang hội ân nhân, ngài có điều chi sai bảo, cứ việc phân phó. Bạch thúc. Thật đáng nể thay. Lục ca, chớ nên thoái lui, kẻ ta sai ngươi tìm trên mình chính là mùi này, ngươi phải nhận cho kỹ đấy. Thẩm công tử, hương vị này ta đã ghi lòng tạc dạ, tính ta xưa nay vốn là như vậy, hễ cứ lại gần hoa cỏ là ta lại hát hơi không dứt. Tất hẳn là chứng dị ứng phấn hoa. Ngươi hãy thử ngửi xem, mùi hương quanh đây rốt cuộc là từ đâu mà ra. Vâng, đã rõ, việc này xin cứ giao cho tiểu nhân.
Thẩm công tử. Trên thân người thoang thoảng hương lan, kẻ này chính là từ trên lầu truyền xuống, là kẻ nhảy xuống đó. Khứu giác quả thực nhạy bén như loài cẩu. Đầu ta đau nhức quá, ngươi hãy vào bẩm với vương gia, thỉnh người phái một kẻ có võ nghệ cao cường theo ta. Tuân lệnh. Cẩu ca, làm phiền ngươi rồi, xin hãy tìm kiếm thêm ở xung quanh. Đâu dám, đâu dám. Dấu vết mùi hương đứt đoạn tại nơi này. Tham kiến ba vị. Ta phụng mệnh vương gia mà đến trợ giúp các ngươi. Ta họ Lam. Xin hãy an tâm, ta là người trong phủ của quận chúa. Mọi sự của người ta đều tường tận, ắt sẽ giúp được việc cho ngài. Sao vậy? Trong viện của quận chúa, vương vấn mùi lan đặc trưng đã tan biến rồi. Nghĩa là quận chúa có lẽ đang ở trong viện này. Nơi đây chính là phủ đệ của Thẩm Uyên. Làm sao vậy? Có mùi tử khí. Lời này ý là sao? Chẳng lẽ quận chúa nàng? Thì ra là vậy. Thái Bình ngõ nhỏ, án mạng vừa xảy ra, quan phủ chưa kịp tới nơi, phong tỏa hiện trường, thiên thời oi ả nhường này, thi hài hẳn là đã sớm hôi thối tựa không chịu nổi rồi, bởi thế mới che đậy đi hương vị của tố quan Hà Đình. Cho nên kẻ trộm dám bắt giữ quận chúa mà chạy đến tận nơi này, thật là khéo thay. Hiện trường vụ án âm u rợn người, tử khí nồng nặc, mùi thây chất đầy, tất hẳn chẳng kẻ nào dám bén mảng tới đây, quả là một nơi ẩn mình đắc địa. Tặc tử bắt giữ quận chúa, lại cố tình chọn nơi này, nơi vắng người. Chẳng lẽ muốn gây bất lợi cho quận chúa sao? Xin hãy an tâm, đến khi hành sự ắt sẽ vẹn toàn mọi bề, đó là một phần trọng yếu trong sự hưởng lạc. Chính tại nơi đó mà hành sự, tha rằng ta cứ nằm bên hố xí còn hơn. Lục ca, hãy dẫn chúng ta tới nơi uế tạp nhất đi thôi. Lam cô nương. Người không vào sao? Chẳng cần thiết nữa. Nha dịch đông đảo thế này, còn dám lưu lại bên trong. Vậy manh mối này, thế là đứt đoạn duyên này. Ô kìa, chuyện này, Lục ca vất vả rồi. Hãy dò xét xung quanh thêm lần nữa, xem thử còn sót lại điều chi chăng. Manh mối khả dĩ. Dạ, tuân lệnh. Lục ca, xin hãy chậm bước. Đứng lại. Khinh công thật thượng thừa. Ngươi gọi ta đến đây có việc chi? Bếp nhà ta đang đun nước, ăn nói cho tử tế. Dẫu rằng tình nghĩa xóm giềng, ngươi nhìn ta bằng ánh mắt ấy là ý gì? Có chuyện chi, cứ việc nói thẳng ra, ngươi tự mình khai ra, hay là đợi đến công đường, nếm đủ đòn roi mới chịu nói. Không ngờ trên người hắn lại ẩn chứa khí thế kinh người đến nhường này. Ôi chao, việc này thực tình chẳng phải lỗi tại ta, vật này chẳng phải ta trộm được, là ta nhặt được mà thôi. Vậy mà đã vội khai ra rồi sao? Đã bán đi nơi nào rồi? Ngay tiệm bạc đối diện kia, được 4 tiền bạc. Chẳng hiểu vì lẽ gì, lòng ta cứ thấy ngôi miếu này có điều bất ổn. Phải chăng là tại nơi này? Đi thôi. Tiểu thư đây vốn là người ưa sạch sẽ. Vân tay không chút sai sót, đây là vật của vương phủ. Thứ này quả thực nhặt được ở văn miếu sao? Còn từng thấy qua kẻ nào khác nữa chăng? Dạ không, tuyệt nhiên không có. Cút ngay.
Ngươi định đi đâu? Điều có thể xác thực lúc này là bọn tặc tử quả thực đã đột nhập vào văn miếu, để ta qua xem thử, chẳng hay còn manh mối nào khác chăng? Đám vô dụng, tất cả đều là lũ vô dụng, hiện trường vụ án mà cũng chẳng thu xếp cho ổn thỏa. Sao các ngươi lại tới đây? Phụng mệnh vương phủ làm việc, chớ nên xen vào chuyện người khác. Tàn hương lại nhiều đến nhường này, đồ hỗn xược, ngươi đang làm cái trò gì vậy? Ngươi có biết bản quan đã phải nhập công chỉnh đốn bao lâu chăng? Chớ tưởng rằng bản quan thật không chịu nổi kẻ như ngươi. Câm miệng. Chẳng còn mấy ngày nữa là ngươi phải cuốn gói rời khỏi đây rồi. Này ngươi! Lục ca, ta đây, phiền ngươi thưởng lãm chút hương. Đây là trầm hương thượng hạng, sao lại chẳng thấy mùi vị chi khác lạ? Chẳng lẽ hắn đã phát giác điều gì? Ngươi có gì đáng kiêu căng? Dám cả trước mặt của quan. Tiếng đập phá đồ đạc vang lên, kẻ thức thời mau mau quỳ xuống bẩm báo trước mặt bản huyện. Ngươi to gan lớn mật, ngươi đâu? Mau ghì chặt hắn lại và miệng cho ta. Khoan đã, Hiền Điệt, chớ nên nông nổi. Ngươi định làm gì thế? Chẳng lẽ ngươi còn muốn hành hung bản quan sao? Ta chẳng rảnh hơi chấp nhặt ngươi, ta hiện có việc hệ trọng hơn cần phải làm. Đồ hỗn xược, to gan, ngươi định làm gì? Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Người đâu? Người đâu cả rồi? Mau lại đây, rửa mặt cho bản quan. Người đâu? Nhanh, nhanh lên. Này, bên này, mau qua bên này. Sao ngươi lại phát giác ra được? Nhớ thở trước khi phá vụ án vợ chồng Từ Đền bị sát hại, ta đã thấy có điều kỳ lạ. Cơ sao trong miếu này lại nồng nặc mùi trầm hương đến thế? Hôm nay nhìn thấy chiếc lư hương kia, lại càng thấy lạ lùng thay. Này, ngươi nói xem, mới vừa khai trương đó thôi, miếu nhỏ này dựng chưa đầy 1 năm, lư hương vẫn còn mới nguyên, vậy mà cho hương lại đầy ắp thế kia, đông đúc chật chội. Ngươi thử nghĩ xem, một ngôi miếu nhỏ hương hỏa chẳng mấy thạnh, sao có thể thiêu dụi được nhiều đến thế? Chỉ còn lại hẳn là đã cố ý dùng lượng lớn mộng hương rồi. Tiếp đó thì sao? Ta truyền lệnh cho Lục ca ngửi thử, trầm hương thượng hạng. Thông thường, khách hành hương dâng lễ chỉ dùng loại nhang thường mà thôi, dẫu là loại hương phẩm chất kém cỏi, giá rẻ mà ta tuyệt đối không dùng đến. Trầm hương thượng hạng. Như vậy thì đáp án chỉ có một mà thôi. Chủ nhân của ngôi miếu này cố tình che đậy, mùi lạ tỏa ra từ trong gian phòng. Ta đã dò xét kỹ lưỡng, nơi gần chiếc lư hương ấy nhất chỉ có duy nhất chỗ đó, chính là bệ đá dưới chân pho tượng Văn Thánh. Chà, bởi lẽ đó, ta mới chẳng buồn bận tâm. Đường Lợi này thật là càn rỡ. Còn về phần hắn, chẳng qua là vận rủi đeo bám mà thôi. Từ những manh mối nhỏ nhặt mà đã có thể suy tường ra vụ án trùng trùng điệp điệp này, Thẩm Uyên này quả nhiên chẳng phải hạng tầm thường. Chớ có mãi nôn thốc nôn tháo như thế nữa, mau chóng nhặt nhạnh hài cốt cùng mảnh vụn, lập tức thu gom lại cho ta, đều là vật chứng trọng yếu, mau đưa đi ngay. Hãy xem xét kỹ số lượng này, ít nhất cũng phải hơn 10 vạn người, giấu giếm bấy lâu, nay đã mục nát cả rồi, vậy thì chẳng phải rồi, việc này há đến lượt chúng ta bận lòng, đi thôi. Đến vương phủ, xảy ra đại án kinh thiên động địa thế này, bọn ta tất yếu phải đứng mũi chịu sào, nhất là đập phá tòa đài ấy, đợi Đường Lợi hoàn hồn lại, ắt sẽ lấy mạng ta ngay tại chỗ. Ngươi nghĩ vương gia sẽ che chở cho chúng ta chăng? Tất hẳn là sẽ. Ý ngươi thế nào? Vương gia truyền lệnh sai chúng ta đi tìm quận chúa, nếu chẳng đoái hoài che chở cho chúng ta, tin tức quận chúa mất tích sẽ sớm lan truyền, đến lúc đó thì thể diện của vương phủ này liền tan thành mây khói. Lam cô nương nói thế nào? Vương gia có lời truyền, nếu như nha môn huyện Giang Đô gây khó dễ cho ngươi, hãy trao bức thư này cho quan huyện lệnh. Đa tạ vương gia. Ngươi định đi đâu? Xuân Yến lâu. Hiền Điệt, lửa đã cháy đến chân mày rồi, ngươi còn tâm trí mà dùng bữa sao?
Ta hỏi thúc đây, manh mối về tên đạo tặc kia đã đứt đoạn rồi, còn cả vị cậu chú này, hương khí trên người nàng cũng đã tan biến tại văn miếu này rồi. Nguyên vốn dĩ có thể coi là ngẫu nhiên, song nếu cộng thêm 17 cỗ thi hài vô danh kia, tất hẳn chẳng phải là người đó. Tên đạo trích này thật to gan, tất hẳn có liên quan đến văn miếu này. Hơn nữa, trong miếu này hương khói nghi ngút chẳng dứt, tất hẳn là do Vân Nghê cùng kẻ giữ miếu làm ra. Nhưng kẻ giữ đền là Hoàng Đường, mới 1 năm trước đây định cư tại huyện Giang Đô. Trước đây y vốn là người phương nào, hoàn toàn chẳng một ai hay biết. Ta đã rõ. Nay manh mối của ngươi chỉ còn lại Xuân Yến Lâu. Từ trên thi thể xét theo mức độ phân hủy này, tuyệt đối không phải là việc 1 năm nửa năm mà thành. Việc này nếu quả thực có liên can đến Vân Nghê, tất hẳn là nàng ta. Chuyện xảy ra tại Xuân Yến Lâu, quả nhiên Lam cô nương thông tuệ hơn người. Nếu phúc phần còn dày, hôm nay ta sẽ tìm ra manh mối về tên đạo tặc Xuân Yến Lâu kia. Ta vốn rất am tường, để ta dẫn lối. Vậy còn chần chờ chi nữa, mau đi thôi. Xuân Yến Lâu đã tới nơi rồi. Nào, mời chư vị cạn chén. Xem thần thái hắn thản nhiên nhường ấy, tất hẳn chẳng phải lần đầu đặt chân tới đây, dựa vào kẻ ngày ngày chỉ biết rong chơi lêu lồng, sao có thể sở hữu bản lĩnh nhường ấy. Dạ, kính chào các vị gia, các ngài muốn giải khuây thú vui nào ạ? Hãy sắp đặt cho chúng ta một chỗ, phòng ốc phải nơi thoáng đãng, mát mẻ, sắm sửa một bàn mỹ tử cùng cao lương mỹ vị, lại truyền thêm 4 kẻ hầu hạ khéo léo đến đây, lại từng lưu lại nơi này trên 5 năm có lẽ. Cô nương, thưa vị công tử này, khách hứa tới chốn này thường đều trụng hạng trẻ trung, mới lạ, tuổi hãy còn nhỏ, kỹ nghệ chưa tinh thông. Thế còn vị này thì sao? Xin hãy an tâm, bạc tiền tất sẽ không thiếu phần của ngươi. Dạ, đa tạ công tử, mời các vị công tử lên lầu. Đây mới gọi là bậc tinh thông. Lục ca. Ngươi chắc rằng mình đến đây để bàn chuyện chính sự chứ? Chà, cô nương nói lời chi lạ vậy? Kẻ đặt chân tới chốn này đều là vì việc công. 4 kẻ các ngươi, chẳng hay ai là người thân cận với Vân Nghê cô nương, hãy kể ta nghe về nàng ta, bản công tử sẽ có trọng thưởng. Ta cùng Vân Nghê vốn là chỗ thân tình, 2 người các ngươi hãy ở lại, còn 2 vị đây thì sao? Đưa vị huynh đệ này của ta sang phòng bên, phải hết lòng hầu hạ chu đáo. Thẩm công tử, làm vậy e là không thỏa đáng. Lục huynh chớ ngại, cứ vững bước mà tiến hành. Đa tạ Thẩm công tử. Ngân lượng ta đưa. Chẳng lẽ còn cách nào khác? Ngài xem ta cùng Thạch Thúc có giống kẻ giàu sang phú quý chăng? Nói về Vân Nghê cô nương, kẻ nào nói lời hữu ích, bản công tử sẽ trọng thưởng. Vân Nghê thổ trước, nàng vốn là danh kỹ trốn lầu xanh, khách hứa tìm đến thưởng hoa, kẻ nào cũng vung tiền như nước, như Lý công tử nhà hàng tơ lụa. Còn có Triệu tứ gia bên hàng lừa ngựa, Sở Mặc của Giang Đô thương hội, còn có một vị Ngô công tử nữa. Khoan đã, chư vị công tử khác đều đã rõ danh tính cả rồi, không hay vị Ngô công tử đây, quý danh là chi, thiếp thân đã rõ. Khi ấy, Ngô công tử thâm thoát đã nửa tháng dòng, đều tìm đến Vân Nghê cả, lần nào cũng thưởng bạc hậu hĩnh, song chưa từng lưu lại qua đêm tại lầu xanh này. Hắn tự xưng là Ngô công tử, ngẫm cho kỹ xem, ta muốn tường tận mọi lẽ vị Ngô công tử này tin tức về y nên xử trí thế nào. Thở Vân Nghê còn ở chốn lầu xanh, từng có một vị huynh trưởng hay giúp đỡ, chuyên trách việc rượu thịt trong phòng nàng, hắn ắt hẳn phải tường tận. Là nha hoàn của Vân Nghê, từ khi nàng trục thân rời khỏi đây, kẻ còn ở lại chốn lầu xanh này nay cũng đã trở thành danh kỹ, gọi là Hồng Đậu. Đem Hồng Đậu này cùng với kẻ hầu hạ này truyền tất thảy bọn họ tới đây. Đa tạ công tử. Đám nữ tử này thật giả khôn lường, thủ đoạn khôn lường, vô số kể, khách hứa lui tới đều bị chúng mê hoặc đến tâm thần bất định, tâm trí mê muội, cam chịu để mặc họ xoay vần. Đến nay, Hiền Điệt à, cớ sao ngươi lại để họ ra nông nỗi này? Những cô nương này thân thế thật đáng thương thay, nhưng nếu đem lòng thành đối đãi, chẳng khác nào tự chuốc lấy phiền muộn vào thân. Phải vậy, chớ để bạc tiền đãi ngộ các nàng phải chịu thiệt thòi. Còn về cử chỉ ngôn hành, tất phải chiếm lấy bằng được thế thượng phong và nắm quyền chủ động. Xem ra ngươi cũng khá dày dạn kinh nghiệm đấy, tại hạ cũng chỉ là nghe người ta đồn đại mà thôi. Công tử, Ngô công tử mỗi lần ghé lại Vân Nghê tỷ tỷ đòi trà, chúc rượu đều là một tay nô tài hầu hạ, ta biết rõ về kẻ đó. Ngươi biết được những gì? Chuyện này, người ấy chưa từng hé môi về lai lịch bản thân hay nghiệp chướng đang hành, ta nào có hay biết.
Hắn có phải người huyện Giang Đô hay chăng? Ta cứ ngỡ rằng hắn vốn là con nhà quan lại. E rằng việc lui tới trốn khuê phòng này truyền ra ngoài sẽ chẳng mấy hay ho. Chỉ là trong tay ta hiện có một bức thư pháp của người ấy thật chăng? Vị Ngô công tử này có lần ghé qua phòng Vân Nghê tỷ để thơ họa tranh, chữ viết hỏng một tờ, liền tùy tay vứt bỏ. Khi ta dọn dẹp phòng ốc, chỉ thấy nét chữ viết thật thanh tú, nhã nhặn, vừa khéo gặp được đệ đệ ta tại học đường, cần phải chuyên tâm luyện chữ, ta tiện tay mang về nhà. Hãy mang bức tự đó lại đây. Đa tạ công tử. Ngươi hãy tường thuật lại xem. Công tử Vân Nghê tỷ năm lên 11, 12 tuổi đã bị bán vào trốn thanh lâu, kể từ độ ấy chuyên hầu hạ bên mình cho các cô nương đương thời đắc sủng. 14 tuổi đã phải tiếp khách đón đưa. Trước khi nàng được chuộc thân, vốn dĩ vẫn luôn là kỹ nữ thanh lâu trong trốn lầu xanh, chỉ là bầu bạn cùng khách nhân, dùng bữa, đàm đạo, gảy khúc cầm, thưởng chén trà thơm, lại chẳng bao giờ cho khách lưu lại qua đêm. Ngô công tử chừng độ đôi mươi, trên môi để hai hàng ria mép. Khi ấy kẻ đó lui tới vô cùng mật thiết, rồi bỗng chốc biệt tăm. Nếu chẳng phải y thường xuyên ban thưởng hậu hĩnh, người trong lâu chẳng thể nào nhớ nổi người ấy. Nhớ năm xưa Vân Nghê tỷ tỷ muốn chuộc thân rời đi, giá chuộc là 600 lượng bạc. Chẳng lẽ lại sai rồi, chỗ nào đó chẳng ổn. Tên miếu Trúc Hoàng Đường kia chỉ giữ một ngôi miếu nhỏ nhường ấy, mỗi ngày thu nhập chẳng qua chỉ đôi 300 đồng tiền lẻ, lại còn phải chi dùng cho hương đăng đến phụ, sao nỡ lòng tiêu tán 600 lượng bạc để chuộc thân cho Vân Nghê. Và lại, ta nghe nói về ả Vân Nghê này, thân là kẻ được sủng ái chốn này, lẽ nào lại cam tâm theo gã giữ đền mà đi? Thông thường, tiểu thư này đã được chuộc thân rồi, thân là nha hoàn, chẳng lẽ không nên cùng đồng hành? Cơ sao ngươi vẫn chưa rời đi? Tiểu thư tính tình vốn thanh lãnh, dẫu nô tỳ là kẻ hầu cận bên mình, sao nàng chưa từng một lần đối với ta từng thổ lộ tâm can? Nàng thường tĩnh tại trong khuê phòng, thậm chí đến cửa cũng chẳng cho ta bước vào. Tình nghĩa chủ tớ giữa đôi ta chẳng đáng để nàng ấy dẫn ta rời đi. Và lại, cũng phải tuân theo quy củ trốn thanh lâu. Dẫu thân ta vốn là kẻ hầu hạ Vân Nghê tỷ tỷ, nhưng thân khế của ta vẫn còn nằm trong tay chủ nhân. Nếu muốn rời đi, ắt phải nhờ Vân Nghê tỷ xuất ngân lượng mới được. Trốn lầu xanh này vẫn còn bậc nữ nhi khí chất khác biệt nhường này sao? Công tử, thân ngự ngàn non đỉnh chót vót, đá nhô khe thẳm ngát hương đưa, chẳng phải dưới chân mây cuộn xiết, đến chẳng hay biết, đi chẳng giữ lại. Đề bút vô tâm, ôi chao. Chà, nét chữ thật tuyệt diệu, bút pháp cứng cáp mà thanh tú, kết cấu nghiêm cẩn, ngòi bút đã đạt đến độ thuần thục. Quả là bậc văn nhân mặc khách, đáng được ban thưởng. Đa tạ công tử. Lão Thạch à, ta phải đưa Hồng Đậu đến nha môn huyện Giang Đô một chuyến, thúc hãy đến nhắn nhủ với lão bảo một tiếng, trước khi trời tối ta sẽ hồi phủ. Được. Giờ phải làm sao đây? Manh mối lại đứt đoạn rồi, nếu không tìm ra kịp thời, chớ hoảng loạn. Ta thấu hiểu nỗi lòng của ngươi, nếu quả thực đúng như những gì ngươi suy tính, sự đã rồi, cưỡng cầu cũng vô ích. Công tử, ta cùng Vân Nghê tỷ sớm đã chẳng còn qua lại, đến nha môn thì làm được chi, chẳng hề qua lại. Phàm là nữ tử trong lầu xanh chúng ta, vốn dĩ xưa nay chẳng bao giờ phô trương thanh thế, đã đi đâu? Nếu chuyện nô ra đến nha môn mà bị đồn ra ngoài, nếu cứ ở trong lầu, ắt chẳng còn buôn bán làm ăn được nữa. Thì ra là vậy. Nàng chớ có sợ hãi, ta chỉ muốn đưa nàng về nhận lại những di vật mà Vân Nghê để lại, xem thử có điều gì ẩn ý hay chăng. Phàm là vật mới sắm sửa hoặc những khoản chi tiêu bất hợp lý, vậy ta xin cáo lui, trở về bẩm báo với vương, tường tận sự tình với lão gia. Này, chẳng lẽ ngươi định đi quyết toán sổ sách đó sao? Việc của ngươi chăng? Này, tiền cơm còn chưa thanh toán mà, còn cả Lục ca nữa. Hồng Đậu, chớ sợ. Khoan đã, bất luận nàng có thể nhận ra điều chi, ha có thể để cô nương uổng công nhọc sức một chuyến, hồi nữa ta sẽ tự xuất ngân lượng chi trả, ta sẽ chuộc thân cho nàng, sau đó tùy ý nàng muốn làm gì cũng được cả. Công tử, sao cứ nhìn ta mãi thế? Chẳng lẽ phủ đệ của công tử đang thiếu người hầu hạ? Chẳng lẽ lại ngài muốn nạp ta làm thiếp sao? Dung mạo ta thế này, quả thực chẳng đáng là bao. À, có ý gì đây? Một nữ tử lớn lên trốn thanh lâu, nàng rời khỏi đây thì làm được việc chi? Ở bên ngoài, e rằng khó lòng mà sống sót, chẳng mấy chốc sẽ xong ngay, lại bị tống khứ trở về trốn lầu xanh. Ta nguyện bỏ bạc chuộc thân cho nàng, còn phải chịu trách nhiệm với nàng ấy sao? Chứ còn sao nữa? Hay là để Thạch thúc nạp thêm thiếp thất đi? Cút. Vậy để ta quay về hỏi lại Lục ca xem sao. Dẫu sao thân thể hắn cũng tráng kiện. Xem chừng ngươi cũng là đứa trẻ thuần lương, hãy an tâm, hồi tâm, ta sẽ tìm cho ngươi một người tử tế mà phó thác tấm thân. Ngươi chớ có buông lời cợt nhả nữa, để ta đưa nàng ấy qua đó xem thử.
Chiếc quạt đàn hương này ta từng biết qua, là Vô Tâm công tử gửi tặng Vân Nghê tỷ. Vân Nghê miếu trúc đã bị sát hại, Văn miếu tàng thi, quận chúa bị bắt. Ngoài mùi đàn hương ấy ra, còn có điều chi khác lạ chăng? 3 vụ án này liệu có thể tất thảy đều sâu chuỗi lại với nhau? Ôi chao! Chư vị hôm nay tới sớm nhường này sao? Là vương gia ban cho, dùng để tra án. Vương gia quả là bậc phong lưu, tinh tế. Mau chạy đi. Để ta đuổi theo, thôi, chớ đuổi theo làm chi, hai người bọn họ vốn dĩ đã kẻ quản gia cùng đám gia nô trong phủ ta, thuở phụ thân ta lâm cảnh khốn cùng, chúng đã toan cưỡng ép cưới muội muội và mẫu thân ta, mưu đoạt gia sản đã bị ta dạy cho một bài học. Nay phụ thân ta đã được khôi phục quan chức, ắt hẳn là hai kẻ tiểu nhân này trong lòng bất an nên mới mượn cớ đến đây dò la tin tức. Chuyện của chúng ta vẫn chưa phân định xong, chẳng còn tâm trí đâu mà bận tâm đến hai kẻ đó. Hiền Điệt, hôm nay chúng ta nên bắt đầu từ đâu đây? Chính là chiếc quạt này, phe này ta và các ngươi nhất định phải tìm cho ra chủ nhân của chiếc quạt này. Dẫu sao đây cũng là manh mối duy nhất trong tay ta. Liệu có cứu được quận chúa hay chăng? Thành bại chăng là ở cú này. Nhưng mà nay trong tay ta chỉ còn mỗi chiếc quạt này thôi, biết tìm nơi nào? Chẳng lẽ tỏa ra khắp các nẻo đường phố thị? Hãy tìm kẻ giàu sang mà hỏi. Từ hôm qua đến nay, cuối cùng ta đã thấy Thẩm công tử mà cũng có việc chẳng tường thông sao? Lời này là ý gì? Tân Tận Hỏa truyền đường, Giang Đô huyện, bậc danh gia chạm trổ đàn hương, nay đã truyền thừa qua 7 đời, phàm là những chiếc quạt tinh xảo, đều do nghệ nhân chế tác, tất thảy đều hội tụ tại nơi này, lưu lại một dấu ấn. Thẩm công tử chẳng hay biết gì sao? Tại thời của ta năm xưa, nan quạt, thậm chí còn có loại làm bằng chất dẻo, ngươi có hay chăng? Tiên Nhi, dạ. Phụ thân, con thấy Lý Lương cùng con trai hắn đứng dưới gốc đại thụ kia, con đang định bảo Thạch Thúc sắp xếp một tên nhà dịch canh giữ cổng nhà chúng ta cho cẩn mật. Ngươi suy tính quả thực chu toàn. Nhưng ta tìm ngươi chẳng vì việc này mà tới. Vâng, phủ án này, mấy kẻ chúng ta chẳng phải vì chuyện này. Thấm thoát thoi đưa. Liên Nhi đã khôn lớn nhiều ngày, thân hình đã cao hơn cả ta rồi. Chuyện đó là chuyện gì? Tuy rằng việc phá án, vi phụ chẳng bằng con. Xong, đêm qua con đã thức suốt canh dài. Ta nhắc nhở ngươi một điều, chức quan của cha dẫu có làm hay không cũng chẳng hề chi. Gia cảnh nhà ta dẫu sao vẫn còn 10 mấy mẫu ruộng vườn, gia cảnh cũng không đến nỗi nào. Vụ án của Sùng Vương phá được hay chăng? Nào có căn hệ gì? Con hãy chuyên tâm đèn sách, ngày sau ắt sẽ có tiền đồ sán lạn. Thưa cha, con tự thấy rằng xét từ dạo trước tới nay của ngươi, xem biểu hiện, tâm cơ cùng mưu lược của ngươi tất hẳn đã vượt xa ta bội phần. Chỉ tiếc rằng tâm tính ngươi quá đỗi vội vàng rồi, ta đã rõ. Ngươi lo ngại Đường Lợi, Lưu Trinh sẽ gây chuyện nhiễu nhương, bởi thế nên ngươi mới tìm cách dựa dẫm vào Sùng Vương phủ. Nhưng tâm ngươi càng nóng vội thì trí tuệ càng khó bề khai thông. Hãy giữ lòng tĩnh tại. Ngươi càng thoát tục lánh đời, tâm trí càng thêm minh mẫn, buông bỏ càng nhiều, thấu tỏ càng sâu. Chỉ mãi bận lòng chuyện được mất. Dẫu bậc trí giả thông tuệ đến đâu, một khi tâm trí đã lầm lạc cũng khó tránh khỏi cảnh lá che mắt người. Phụ thân, con đã hiểu rõ. Ngươi hãy cứ xem đây, vụ án này vô tình đùa nghịch, chẳng may làm hỏng mất rồi. Đi thôi. Khí thế hiên ngang, lòng đầy hăng hái. Dù ý tiêu dọc mà đã phá giải được vụ án, ta đâu có cho phép ngươi lơi lỏng đến mức ấy. Lục ca, ta ở đây vẫn còn bậc khuê nữ hiền thục, ngươi có muốn chăng? Được mấy người. Ngươi xem kìa, ta đã bảo mà, chớ có lắm lời, đến nơi rồi. Tân Tận Hỏa truyền đường, trải qua 7 đời truyền thừa, tay nghề ngày một tinh thông. Đương kim đường chủ, danh húy là Giang Ma, tuổi trẻ tài cao, đã vượt xa bậc tiền nhân, tay nghề tinh xảo, vang danh thiên hạ. Tài nghệ này đây, vang danh thiên hạ, còn bên ngoài kia đều là thủ nghệ của môn đồ hắn cả. Còn những món thượng phẩm thực thụ đều do chính tay Giang Ma chế tác, để xem kẻ này có bản lĩnh gì. Liệu chiếc quạt trong tay hắn có thể múa may ra trò chống gì đấy? Đi thôi. Quý khách xin dừng bước, xin người bớt giận. Sư phụ của ta đang bận việc nơi hậu viện, trước khi người xong việc, bản tiệm không tiếp khách. Gia đình này không thể thiếu người.
Cớ sao lại đóng cửa then cài? Chư vị thứ lỗi, tại hạ đã sai môn đầu canh giữ ngoài cửa, chẳng qua cũng không phải là chẳng muốn gặp mặt chư vị, chỉ vì tâm trí nhất thời lơi lòng, khiến tay chân vụng về, dễ bề sai sót. Dẫu sao thì chỉ một nhát đao chệch hướng, tạo vật này ắt hẳn sẽ hỏng. Dám hỏi chư vị tìm ta có việc chi? Nghe danh Giang huynh có tài nghệ nức tiếng trong thiên hạ, cớ chi phải khổ sở đến thế, để đôi mắt hao gầy đến nông nỗi này. Giang gia ta danh tiếng chạm khắc đàn hương đã truyền nối qua bao đời, càng về sau này lòng càng thêm thận trọng, chẳng dám lơ là. Mỗi khi ta cầm lấy khắc đao trên tay, chỉ sợ làm hỏng thương hiệu của tổ tiên, há dám qua loa lấy lệ. Cứ thế mà thành. Trải qua tháng rộng năm dài, kỹ nghệ của Giang huynh quả thực tinh thông, càng ngày càng thêm tinh diệu. Xem ra 4 chữ Tân Tận Hỏa truyền này của ngươi quả nhiên danh bất hư truyền. Vốn dĩ chúng ta còn đang nghĩ nếu như làm lỡ việc của Giang huynh, chi bằng dùng trọng kim để đoạt lấy mối này, nhưng nay xem ra Giang huynh trọng thị, thanh danh bậc tiền bối nhường ấy, dẫu có trọng thưởng ngàn vàng cũng chẳng màng. Vật phẩm chưa hoàn thiện, chẳng phải huynh cũng sẽ không bán sao? Đa tạ huynh đài đã thấu hiểu cho tại hạ, hữu nhàn xin hãy thường ghé chơi, cùng ta thưởng trà. Dễ thôi. Hôm nay ta tới đây là vì cây quạt này, mời ngài hãy xem qua, xuất tự nơi đâu. Chính là tay ta làm ra. Giang huynh không xem xét lại cho kỹ càng sao? Ngộ nhỡ nhìn lầm thì thật là đáng tiếc. Tất nhiên là không thể nào. Đây là vật phẩm ta chế tác thở mới vào nghề, tổng cộng chỉ làm được 6 món. Thở ấy, khí lực còn tráng kiện, dẫu rằng chế tác vô cùng tinh xảo, chỉ là thiếu đi chút nét ngây ngô cùng vẻ trầm mặc thâm sâu. Đây hẳn là vật ta chế tác lần thứ 3 thở ấy, đến cả số thứ tự mà cũng còn nhớ rõ. Mỗi chiếc quạt chất liệu đều khác biệt, vân gỗ cũng chẳng tương đồng. Đợi khi công phu chạm khắc hoàn thành, tựa như người con gái ta từng thương mến, lẽ nào ta có thể lãng quên? Vậy ngươi còn nhớ chăng? Khi ấy đã bán cho kẻ nào? Tương Thành Bá, đích trưởng từ nhà họ Lý, chính Lý Kham đã mua đi. Nếu huynh đài muốn tìm hắn gây chuyện thì chớ có nói là do ta tiết lộ. Tương Thành Bá, dòng dõi huân quý. Cớ sao lại là dòng dõi huân quý nữa rồi? Chẳng lẽ kẻ đó chính là Vô Tâm? Hiền Điệt, ngươi cứ hỏi chiếc quạt kia là rõ, cần chi phải phí lời với kẻ đó làm gì? Ta cần phải xem qua Giang An này trước đã. Rốt cuộc cũng chỉ là kẻ làm nghề quạt, vẫn là chuyện liên quan đến vụ án này, thậm chí có phải là hung thủ hay chăng? Sau đó tùy theo lời hắn nói mà định đoạt, biện phân thật giả. Kết quả chẳng can hệ chi tới vụ án này. Cớ sao ngươi lại quả quyết đến thế? Lời dối gian có thể lừa gạt lòng người, nhưng ngón nghề này thì không. Kẻ chuyên tâm rèn giũa kỹ nghệ đến nỗi sự đời nhân thế cũng chẳng buồn bận tâm, kẻ dốc lòng dốc sức vào nghiệp tổ truyền, há lại là kẻ sát nhân hay sao? Chi bằng chúng ta hãy cứ đến phủ Tương Thành Bá một phen xem sao. Ôi chao, có chuyện chi vậy? Xem ra Thẩm công tử vẫn chưa hiểu rõ quy củ triều ta sao? Pháp độ triều ta về tước vị quy định rõ 5 bậc tước phong, dùng để phong thưởng công thần ngoại thích. Về sau bãi bỏ tước vị tử nam, chỉ giữ lại 3 tước công, bá, hầu. Phàm tước vị không phải do xã tắc quân công thì không được phong. Tước phong nếu không có thánh chỉ đặc biệt, quyết không được ban cấp. Nghĩa là người mang tước vị này, chư vị đều là bậc lập được quân công. Tất nhiên rồi. Xong, tước vị cũng chia làm 2 loại. Loại thứ nhất chỉ ban đặc ân trọn đời, không được phép thế tập. Loại thứ hai, chức tước này có thể thế tập. Tiên tổ của Tương Thành Bá chính bởi lập được đại công, quốc gia như vậy mới được ăn. Tước vị bá tước thế tập này tính đến nay, cơ nghiệp đã truyền được gần 10 đời. Lý Kham này vốn là trưởng tử, ngươi có hay chăng? Điều này hàm ý những gì? Ý rằng quyền thế họ Lý ngút trời, thâm căn cố đế, tên Lý Kham này lại còn là bậc tước gia tương lai. Phen này chúng ta đã đụng phải kẻ cứng đầu rồi. Sao thế? Thẩm công tử sợ rồi sao? Ta sợ cái quái gì chứ? Quân tử phạm pháp, tội đồng thứ dân, huống hồ kẻ mang tước vị nhỏ nhoi ấy. Dẫn đường. Đứng lại. Kẻ nào đó phụng mệnh công vụ. Bạch Thúc. Thạch Dũng, bộ khoái huyện Giang Đô có vụ án cần bẩm báo. Việc này liên quan đến đại công tử phủ quý nhân, tại hạ muốn được diện kiến đại công tử một phen. Đợi đó. Xem ra phủ Tương Thành Bá chẳng phải hạng dễ đối phó. Dẫu cho có diện kiến, ngươi phải chứng minh Lý Kham chính là Vô Tâm, sau đó mới tính tiếp cần phải tra rõ Vô Tâm rốt cuộc đối với vụ án này có can hệ gì hay chăng. Phu nhân nhà ta hỏi các ngươi có mang theo huyện Giang Đô hay không lệnh bài bắt giữ tội phạm. Nếu không có công văn của nha môn thì xin mời rời đi cho. Nếu cầm theo công văn này mà tới, chẳng phải là chuyện công việc công minh sao? Chúng ta nào dám đối với Tương Thành Bá phủ mà hành xử thất lễ nhường ấy. Chuyến này ta đến đây là vì chẳng qua chỉ là muốn hỏi han lời, chỉ đôi lời của đại công tử quý phủ, chẳng để người ngoài hay biết, cũng chẳng gây phiền nhiễu đôi bên. Nếu làm ầm ĩ cầm theo công văn của quan phủ đến đây, e rằng sẽ tổn hại đến thanh danh quý phủ. Thật to gan lớn mật, dám cả gan động đến người của phủ Tương Thành Bá. Rốt cuộc là vụ án gì mà lại nghiêm trọng đến thế? Khăng khăng muốn nhi tử ta phải đích thân ra mặt đối đáp sao? Tại Văn Miếu có 17 cỗ thi thể vô danh, khuyển tử nhà ta đang lâm bệnh, không tiện tiếp đón khách quý. Hẹn ngài dịp khác vậy. Kẻ nào còn dám dùng chuyện bóng gió vu vơ mà đến đây gây sự nữa, đánh gãy chân chúng cho ta. Tiễn khách.
Đi thôi. Hiền Điệt, nay sự thể đã đến nước này, nên tính sao đây? Hiện tại, đại công tử ngay cả diện kiến cũng chẳng thể, thì làm sao xác định được người đó chính là Vô Tâm công tử? Thẩm công tử, phải chăng ngài đã nghĩ ra điều gì rồi? Hãy đợi thêm chút nữa, còn đợi chi nữa? Đợi người ta vác gậy ra mà nện cho một trận hay sao? Tại hạ là Lý Vực trong nhà, ta là thứ tử, nơi đây chẳng phải chỗ để đàm đạo. Mời chư vị dùng trà, ý các vị thế nào? Thật là vẹn cả đôi đường. Mau che lọng cho Lý công tử. Đi thôi. Sao ngươi lại biết được? Phủ Tương Thành bá, ắt sẽ có người xuất đầu lộ diện. Chẳng lẽ vừa rồi ngươi không nhận ra sao? Ngay từ đầu chí cuối, phu nhân xuất giá, chẳng hề liếc nhìn chúng ta lấy một lần, vậy mà lại liên tiếp nhìn ta vài lượt, hoặc là chính là có ý đồ bất chính với người, hoặc là phải vạch trần chân tướng của ngươi. Dựa vào nhãn quan cùng năng lực này của y, sớm muộn cũng sẽ làm nên nghiệp lớn. Chư vị bảo rằng đại huynh ta có liên can tới vụ án nơi nha môn, chẳng hay có bằng chứng chi chăng? Chiếc quạt này quả thực là vật của đại huynh ta, song ta đã lâu không gặp. Song nét chữ này chẳng đủ để làm bằng chứng. Đại huynh ta chuyên tâm lối chữ khải, dung hợp nét chữ triện, lệ nét bút đẫm đà, khí thế hùng hồn, kết thể khoan bác đoan trang. Chữ này cũng là lối khải thể, chỉ là khác biệt về lập trường mà thôi. Đại huynh của ngươi thường nhật có từng khổ luyện qua môn phái khác chăng? Huynh trưởng ta phẩm hạnh đoan chính, chưa từng làm chuyện trái với lễ giáo, vốn ít khi rời phủ, chẳng hay có kẻ nào đã trộm mất quạt của y chăng? Sự tình mới ra nông nỗi này, ngươi chớ vội vàng chối bỏ. Ôi chao! Dẫu cho bá tước phủ gia giáo nghiêm minh, nhưng đại công tử thường ngày xuất nhập, chẳng lẽ việc lớn việc nhỏ đều phải bẩm báo với nhị công tử sao? Mẫu thân ta đã dặn rằng chư vị cứ việc tiếp tục tra xét, xong nếu không có bằng chứng xác thực, đi cho nên tới đây là việc tại phủ mà chuốc lấy nhục nhã. Từ nay về sau, nếu có điều gì muốn hỏi, cứ trả lời với gia đình là được. Ấy là bằng hữu của ta, để ta rời phủ tự mình giải đáp cho các ngươi. Mẫu thân ta tính tình cương liệt, lại một lòng che chở con thơ. Việc xảy ra ngày hôm nay, khẩn cầu ngài lượng thứ cho. Này, vị Lý công tử này, vị ấy còn để lại cả tiền trà nước cho chúng ta, quả là người biết lễ nghĩa. Chuyện này ta phải bẩm báo sự thực với vương gia. Với tính tình của vương gia, ắt sẽ buộc bọn chúng phải giao nộp Lý Kham ra. Rồi sau đó thì sao? Bắt giữ Lý Kham ngay cho ta, nghiêm hình tra khảo. Trước tiên hãy hỏi xem hắn có quen biết Vân Nghê hay không. Tiếp đó hãy tra hỏi vụ án 17 mạng người kia, hắn có nhúng tay vào hay chăng. Cuối cùng chẳng màng đoạn tuyệt, quyết hỏi cho ra tung tích quận chúa. Nếu Lý Kham thực là hung thủ thì sao lại không thể? Nhưng ngài đã từng suy xét qua chưa? Hậu quả việc này nào hay? Phải bắt cho được hung thủ, coi như vụ án đã khép lại, liệu còn hệ lụy nào khác chăng? Nếu quả thực đúng như ta suy đoán, nếu vụ án này quả thật do một mình Lý Khám gây ra, hắn đã bị bắt giữ rồi, vậy thì điều đó đồng nghĩa với việc vị quận chúa đang bị giấu kín nơi nào chẳng rõ, e rằng khó tránh khỏi cảnh chết đói khát. Thử suy xét theo chiều ngược lại xem sao. Nếu kẻ đó có đồng bọn hay tin Lý Kham đã bị bắt giữ, gió lặng sóng êm, chuyện này rất có khả năng giết chết quận chúa, lập tức bỏ trốn. Hãy cùng ta hồi phủ. Cớ sao lại ra nông nỗi này? Chuyện này là thế nào? Vương gia mang y tới Điền Nam tìm kiếm kỳ hoa dị thảo, đến khi trở về, số bạc còn lại ấy đều đã làm mất sạch cả rồi. Vương gia trách phạt hắn ở nơi này, phạt quỳ 3 canh giờ, phạt bổng lộc 3 tháng. Quỳ lâu đến thế sao? Thiệt hại là bao? Việc này chúng ta nào có hay biết. Dẫu sao thì việc này quả thực kỳ lạ. Trong sổ sách chi tiêu ghi chép vô cùng minh bạch, vốn còn dư hơn 600 lượng, thế mà khi trở về lại chẳng may đánh mất 450 lượng. Hắn nói chỉ đánh mất một tờ ngân phiếu 500 lượng. Chẳng lẽ đây là kẻ trộm bạc kia lại vừa tìm lại được 50 lượng cho hắn rồi? Ngươi cười cái gì? Ta cười Vương gia đây, quả thực là một bậc phong lưu thú vị. Lời này ý tứ là sao? Vương gia kỳ thực trong lòng đã tỏ tường, kẻ quản sự này vốn là phường vừa ăn cướp vừa là làm, cũng nên sớm định đoạt. Số ngân phiếu này thà rằng mất sạch đi còn hơn, chứ chẳng phải là dựng lên một lời dối trá chẳng ai tin nổi. Bởi lẽ đó vậy, Vương gia cũng chẳng thể tường tận chuyện này rốt cuộc là thế nào, cũng hiểu rằng vị quản sự này có lẽ là kẻ vô tội, bởi lẽ đó mà mới hạ chỉ trừng phạt chừng ấy. Phải chăng ngươi đã phát giác ra sơ hở gì chăng? Mau nói cho ta hay, chuyện này chẳng phải dễ như trở bàn tay sao? Thế gian này lẽ nào lại có chuyện đó? Đâu có kẻ trộm nào vô tri đến thế, trộm đi 500 lượng bạc lại còn hoàn trả lại 50 lượng. Bởi lẽ đó vậy, tên tặc tử này tổng cộng trước sau 2 lần trộm rồi, đã 2 lần rồi. Lẽ nào chẳng phải đã bị lấy sạch rồi sao? Lời ấy thật có lý. Xem ra các ngươi vẫn chưa thông suốt lẽ đời. Để ta hỏi ngươi một câu, quản sự, số bạc này có phải đã mất vào đêm qua chăng? Chẳng sai.
Đợi khi ta tỉnh giấc, 600 lượng bạc này thành ra đã là 150 lượng bạc rồi. Lục ca, lại đây. Ta có điều muốn hỏi, giả sử vào đêm khuya thanh vắng, ngươi trộm mất 600 lượng bạc của Tiêu ca, ngươi định liệu thế nào? Khoan đã, Thẩm công tử, chớ có hồ ngôn loạn ngữ, tiểu nhân nào dám có lá gan ấy, ý của ta là ví bằng là kẻ khác, việc này nên tính sao đây? Nếu là ta thì đã khác, chưa được thỏa đáng, quá đỗi bội phần. Nếu kẻ này mà đi trộm thì e ngại bị kẻ khác phát giác, chỉ dám trộm lấy chút ít mà thôi. Ngươi có nghe rõ chăng? Đây chính là phần đông vậy. Thật giống Lục ca, bậc thân phận ấy, lòng dạ khó lường, bởi lẽ đó, đầu đuôi sự tình chỉ vỏn vẹn như vậy. Vị quản sự này, trời đã tối, đi nghỉ. Thế rồi, có kẻ đạo tặc xuất hiện thưa lúc đêm tối, bạc trắng đã bị cũng sạch không còn một xu. Chuyện sau đó thì sao? Càng suy ngẫm, lòng hắn càng thêm kinh hãi, quyết định hãy hoàn trả số bạc ấy lại chỗ cũ. Xong, đại khái là do trời đã tối khiến hắn cầm nhầm ngân phiếu, tờ ngân phiếu 100 lạng kia, tất nhiên chẳng có điều chi đáng ngại. Xong, vẫn còn, chính vào lúc hắn trao tờ ngân phiếu 500 lượng ấy, lại đem thứ vốn dĩ 50 lượng bạc vốn thuộc về mình, lại trao nhầm cho kẻ khác, chỉ đơn giản thế thôi. Tên tặc tử ấy sau khi trộm được tiền, trong lòng khởi ý hối lỗi, tâm thần hoảng loạn, sợ hãi không cùng, hắn còn toan tính gây thêm một vụ nữa, chẳng lẽ là đồng bọn với tên quản sự này sao? Cũng là người của vương phủ, được phái tới Điền Nam, tất hẳn là vậy rồi, nếu chẳng phải vậy thì cớ sao ngân phiếu vẫn còn dư lại? Khoan đã, vị huynh đài này, sau khi phát giác việc trao nhầm ngân phiếu, ta tin vị quản sự này cũng thật biết lẽ phải, phát hiện ngân phiếu này đã bị đánh mất, thế thì chẳng còn cơ hội nào để đổi lại ngân phiếu trước kia nữa rồi. Đó chẳng qua chỉ là suy đoán của ngài mà thôi. Kẻ trộm này, hắn cũng như tại hạ thường ngày, tựa như kẻ phóng đãng quyến rũ phụ nhân, nhát gan lại kém cỏi. Ta thấy việc thẩm vấn này vốn chẳng cần thiết nữa, chỉ cần triệu kẻ đã cùng quản sự đến Điền Nam tới đây, dọa nạt đôi lời, tất sẽ khai ra hết. Ngươi định đi đâu? Tất nhiên là đi bẩm báo với vương gia. Vương gia đang đợi ngươi tìm người. Ngươi tìm ngân phiếu làm chi? Ngươi rảnh rỗi đến mức sinh ngâm đó sao? Nếu vương gia có hỏi tới, việc này hiện đã tiến triển đến đâu rồi? Nếu ngươi không đáp được, vương gia chẳng phải sẽ càng thêm thịnh nộ hay sao? Chuyện này của ngươi cứ giao cho bọn họ liệu sự là được. Phải vậy. Ta từ bao giờ đã quen thói lại để kẻ háo sắc vô lễ kia phải nhọc lòng suy tính thay mình, chẳng thể được. Ta phải giữ lòng cảnh giác. Tiểu tạp chủng nhà Tương Thành bá kia gây ra bao nhiêu vụ sát nhân, vậy mà ngươi vẫn dám tơ tưởng đến con gái của bản vương. Người đâu? Vương gia bớt giận. Nay nếu bắt giữ Lý Kham, e rằng đối với quận chúa càng thêm bất lợi. Bản vương đã rõ, ngươi vốn là bậc nhân tài, hãy giúp bản vương tìm lại con gái. Bản vương nhất định sẽ trọng thưởng cho ngươi, lập tức đi tra án. Nếu vẫn chẳng tìm được manh mối nào, bản vương sẽ đích thân đi bắt Lý Khảm. Xem chừng là vậy, sự nhẫn nhịn của vương gia sức cùng lực kiệt rồi. Vụ án này đã đến hồi sinh tử, không thể chậm trễ. Tuân lệnh. Thẩm công tử, tiếp theo đây, chúng ta nên liệu tính thế nào? Nhìn sắc diện của vương gia, nếu việc này chẳng thành, e là khó lòng yên ổn. Phen này tính mạng, e rằng khó lòng giữ nổi. Ta đã hiểu rõ, bấy lâu nay, ta đã phạm phải hai điều lầm lỗi, là những điều chi? Thứ nhất, ta đã nắm thóp được hắn nhiều đến nhường ấy, hành tung cùng lối hành sự vẫn cứ bị hắn dắt mũi mà đi. Văn miếu tàng thi, quận chúa mất tích, lại thêm 17 cỗ thi hài vô danh kia nữa, ta thật hồ đồ, lại đem ba việc này mà coi như cùng một vụ án, bản thân ta quả là vô tri. Ý tứ này là sao? Chẳng lẽ không phải vậy sao? Lục ca, ngươi hãy lui về trước đi. Thẩm công tử, ý người là sao? Ngươi muốn dùng bỏ ta sao? Việc cần làm tiếp theo đây, tất hẳn chẳng cần dùng đến khứu giác của ngươi nữa. Lại đây. Ngươi cũng hãy rời đi đi. Dựa vào lẽ gì chứ? Bởi việc sắp tới đây, không thể để ngươi nhúng tay. Luận về thân phận cùng võ nghệ, thảy đều chẳng còn can hệ nữa rồi. Chớ nhìn ta bằng ánh mắt ấy, ta làm vậy cũng là vì muốn tốt cho nàng. Bởi lẽ sắp tới đây, phải đụng chạm đến những thi thể kia. Ta biết ngươi vốn tính ưa sạch sẽ, bởi lẽ đó, ngươi hãy rời đi thôi. Chẳng lẽ ngay cả ta mà người cũng muốn lánh mặt? Rốt cuộc ngươi đang toan tính điều chi? Tông, ý ta là Bạch thúc, phiền ngài nhọc lòng giúp cho, đã đến lúc phải động chạm đến những thi hài kia rồi. Đa tạ ngài đã hao tâm tổn phí. Tên Thẩm Uyên này tuy rằng trước đây tài hoa xuất chúng, kinh thế hãi tục, nhưng lối suy tư của hắn rốt cuộc vẫn còn dấu vết để lần theo. Xong đến nay, những điều hắn muốn làm hắn đều đã thực hiện xong, chẳng chút kiêng dè, đã nói ra hết thảy, mà ta đây lại chẳng hề hay biết. Cớ sao hắn lại làm việc này? Rốt cuộc hắn định phá án bằng cách nào đây? "17 thi hài."
Lão Thạch, có phát hiện gì chăng? Từ 17 thi hài này, xét từ cốt cách mà xem, những kẻ đã khuất này đều là thiếu nữ độ chừng 15-16 tuổi. Xem ra Thúc vẫn chưa nhận ra điều mấu chốt nhất, chẳng phải 17 cỗ, mà là 18 cỗ thi hài. Rõ ràng chỉ có 17 cỗ mà thôi, đã qua kiểm duyệt, những thi hài này đều đã có phần khiếm khuyết tỉ như lòng bàn tay, cẳng tay. Ta vừa mới chấp nối lại rồi, đem những phần tàn khuyết này đi, tất thảy đều đã được chấp vá lại với nhau, vừa vặn ghép thành một hình nhân, ngoại trừ chẳng thấy đầu đâu. Ý của ngươi là có kẻ đã đem những hài cốt này sau khi băm nhỏ rồi trộn lẫn vào nhau, chọn lấy một kẻ trong số đó. Tất nhiên là chẳng phải vậy. Những kẻ đã khuất này vốn đã xuyên suốt thấm thoát đã 4-5 năm rồi, còn về kẻ thủ ác ta đã bắt đầu truy tầm, dần ra rồi sẽ hiểu. Lão Thạch, hãy đi tìm cho ta một bầu rượu. Hỡi các ngươi, vốn dĩ đáng được hưởng một cuộc đời ra sao, biết bao nỗi niềm thầm kín chẳng thể tỏ bày, tựa nhanh đậu khấu đương thì thanh xuân tươi đẹp. Thế mà nay đây đều đã vong mạng cả rồi. Ngươi nói tương thành bá phủ đối với các ngươi khinh miệt chẳng màng, thậm chí chẳng buồn đoái hoài. Hãy để Lý Kha này được diện kiến người thụ lý vụ án. Còn Sùng Vương thì sao, chẳng qua chỉ là giả vờ phẫn nộ mà thôi. Dẫu cho người chết có chất cao như núi, hắn cũng chẳng mảy may chớp mắt lấy một lần, trong lòng chỉ biết tư lợi cho nữ nhi của mình. Đạo lý ở đời này vốn chẳng nên như thế. Lòng ta giờ đây đang cuộn trào phẫn nộ, hậu quả khôn lường, kẻ nào gánh cho thấu ta. Quả nhiên ngươi không chịu nổi chiêu thức này. Cuối cùng cũng đã lộ diện, ngươi dám động vào đồ của ta sao? Chán sống rồi ư? Đã không thể tìm ra ngươi, ta chỉ đành đợi ngươi tìm đến. Có thông tuệ chăng? Cớ sao ngươi lại quả quyết đến thế? Ta sẽ đến. Chuyện này vốn chẳng khó khăn gì. Này, giết người lại chẳng hề hủy diệt những thi hài này, đủ để thấy bậc bề trên vô cùng trọng thị. Đống tử thi này chỉ cần ta tùy ý bài bố, ngươi tất sẽ không sao chịu nổi, như người thường vậy, chẳng thể dung thứ kẻ khác tùy ý khinh nhờn cấm địa của mình. Và lại, đêm nay chính là đêm trăng tròn. Ôi chao, trăng rằm này chẳng những có thể chi phối thủy triều, cũng có thể làm lay chuyển tâm trí con người. Kẻ sát nhân nhan nhản khắp nơi, thật chẳng thể khống chế nổi, chính là tâm tư của bản thân. Bởi lẽ chỉ cần ta bảo hộ được những người bên cạnh đều đã đuổi đi cả rồi. Ta tin chắc ngươi sẽ tới. Quả thực rất đỗi thông tuệ, thật đáng tiếc thay. Ngươi không phải là Vân Nghê. Ta từng buông lời trêu ghẹo nàng ấy, thậm chí còn từng bị nàng ta tát một bạt tai. Nàng ấy không có võ công cao cường như ngươi, cũng chẳng có khí chất như ngươi. Luồng tà khí quái dị này, ngươi rốt cuộc là kẻ nào? Thực ra thì ta cũng trải qua cảnh ấy. Một thở mây mưa vầy cuộc, ta cùng tỷ tỷ vốn cùng một mẹ sinh ra, bởi thế từ thở ấu thơ dung mạo đã tựa như đúc, đã là tỷ muội một nhà. Hai người các ngươi cớ sao lại ra nông nỗi này, khác biệt một trời một vực. Để ta cho ngươi chết được minh bạch. 7-8 năm về trước, gia cảnh ta gặp nạn hồng thủy, dân chúng phải ăn vỏ cây mà sống, thậm chí phải ăn cả đất sét, đến bước đường cùng đói khát khôn cùng, bèn bắt đầu ăn thịt người. Năm đó ta cùng Vân Nghê mới tròn 11 tuổi, tỷ tỷ Vân Cẩm nay đã 16. Đang buổi loạn lạc lánh nạn, song thân ta đã chết đói cả rồi, lại bị kẻ ác băm vằm nấu thành món thịt. May thay hai ta chạy thoát kịp thời, bằng không chúng ta sớm đã trở thành miếng mồi trong miệng lũ dân đói rồi. Phía sau, nơi ẩn náu của ba tỷ muội ta đã bị bại lộ, trông thấy tận mắt chúng ta sắp bị người ta lôi kẻ đó ra khỏi hang đất nơi vạc lớn ngoài kia, bọt nước tung bay. Cho đến tận nay ta vẫn còn ghi lòng tạc dạ, đôi mắt đỏ ngầu trừng trừng ấy. Thậm đến cả tiếng nuốt nước bọt cũng nghe rõ, tiếng bụng đói cồn cào. Tỷ tỷ Vân Cẩm vì cứu chúng ta mà bị xẻ thịt chia nhau. Dẫu rằng ta cùng Vân Nghê may mắn thoát thân, lại rơi vào tay phường buôn người. Vân Nghê đã bị bán vào trốn Thanh Lâu, còn ta lại bị đem bán cho một lão già mù lòa. Lại là cái trò kể khổ tầm thường này. Lão già đó võ công cực kỳ thâm hậu, ngày đêm hành hạ ta không dứt. May nhờ có Vân Nghê, nhờ người gửi thuốc thang, lương thực cho ta, ta mới mong được sống sót. Sau này ta mới hay, chỉ khi ta đủ cường đại, để chẳng kẻ nào dám ức hiếp ta. Bởi vậy ta đã dốc hết tâm can để lấy lòng người, để người ấy truyền thụ võ nghệ cho ta. Về sau ta đã hạ sát người ấy. Ngươi tên gọi là chi? Vân Thường. Linh phi dạ cẩm, Nghê Thường lãnh, nhẹ bẻ nhành lăng hoa, thưởng ánh trăng thanh, chẳng tệ chút nào. Phụ thân ta vốn là bậc nho sĩ, liền dùng câu thơ ấy mà đặt tên cho chúng ta. Sau khi sát hại lão già ấy, ta đã tìm thấy nơi tỷ tỷ đang ẩn mình, chính tại Xuân Yến Lâu.
tỷ tỷ ngày một thêm xuân sắc. Xuân Yến Lâu ép nàng phải làm chuyện bán mình làm kỹ nữ, nàng vốn lo sợ có ngày sẽ bị kẻ gian chuốc thuốc mê, chịu nhục nhã ê chề, thế là ta quyết ý phế bỏ nàng ta đành phải dấn thân vào chốn lầu xanh. Có đôi khi thật lòng chẳng thể nào dứt bỏ được thân phận này, ta vẫn là quyết ý đưa nàng đến Xuân Yến Lâu để nàng thay ta gánh vác gảy đàn ca múa. Xong đến đêm trường, 2 tỷ muội ta chung quy vẫn phải đổi lại như cũ. Thảo nào hồng động này, người ta thường bảo Vân Nghê tính tình đạm bạc, hóa ra là sợ bị người nhìn thấu sơ hở, bởi thế mới cố tình đối với nàng thái độ lạnh nhạt, chẳng chút mặn mà. Khá lắm, 2 tỷ muội ta tích góp được chút bạc lẻ, ta liền ra ngoài một chuyến tìm được một kẻ khi thế nơi biên ải, tựa nét bút họa sơn hà, đích thân chuộc thân cho nàng. Thật chẳng ngờ tới Vân Nghê lại bị tên hỗn kia làm nhục, Chu Bình đã mất mạng rồi. Thì ra là vậy, kẻ mang võ nghệ trong mình chính là ngươi, kẻ sát nhân khắp trốn cũng chính là ngươi, kẻ thắp hương che đậy cũng là ngươi, tử khí nồng nặc chính là tỷ tỷ Vân Nghê của ngươi. Xong, tại hạ có một điều chưa tỏ, Vân Cẩm tỷ tỷ của ngươi, gương mặt ấy đã được chắp vá xong xuôi rồi sao? Sao ngươi lại biết được điều này? Việc ta làm Vân Nghê vốn chẳng hề hay biết, bởi lẽ ta quá đỗi thấu hiểu ngươi, chỉ vì ngươi quá đỗi nhớ thương tỷ tỷ mới sinh tâm ma, tâm trí phân liệt. Suy cho cùng, hạng người như ngươi, tính tình quá đỗi cô độc. Ngươi vốn đã từng tận tâm ý của ta, cớ sao còn tự ý động vào đồ đạc của ta? Ngươi hãy nhìn xem, ngươi sát hại những nữ tử này chẳng qua cũng chỉ vì một phần thân thể trên người bọn họ mà thôi. Họ mang dáng dấp rất giống tỷ tỷ của mình, bởi thế nên ngươi mới sát hại bọn họ rồi đoạt lấy phần đó đi. Tại hạ có một điều muốn hỏi, nếu như ngươi đáp được, ta sẽ cho ngươi hay. Làm sao mới đoạt được dung nhan của tỷ tỷ ngươi? Vân Cẩm Vô Tâm là kẻ nào? Đây là việc trước đây ta đã thay Vân Nghê mà làm. Cây quạt này khi ta còn ở Xuân Yến Lâu giả dạng làm Vân Nghê đã từng thấy qua, xong kẻ tặng chiếc quạt này từ đó về sau chẳng còn gặp lại nữa, chẳng phải? Nếu lời ngươi nói không dối trá thì Vô Tâm với vụ án này tất hẳn chẳng mảy may can hệ. Còn tỷ tỷ Vân Nghê của ngươi cũng là sau khi bị bán vào trốn Thanh Lâu mới hay biết ngươi đã sát hại nhiều người đến thế. Nhưng mà việc này ngươi định giải thích ra sao? Trên danh sách này chính là 17 nàng thiếu nữ này cùng Tư gia cùng thời điểm bị sát hại. Vô Tâm chẳng hề có chút căn cứ nào tra xét tung tích của đám nữ tử này, hắn vốn chẳng hề nhúng tay vào vụ sát nhân này, thế nhưng trên văn thư này rõ ràng chính là nét bút của hắn. Ngươi đã che giấu sự thật, rốt cuộc kẻ ngươi muốn bảo vệ là ai? Ta đã rõ rồi. Đồ ngốc, ngươi trúng kế rồi. Cái gì? Thẩm công tử, ta đã cứu mạng ngươi đấy, ai cho phép ngươi xuống? Thật là hạ thủ quá nặng tay, kiếm chiêu của nàng ta quá đỗi nhanh nhạy, nếu ta không dốc toàn lực ứng phó, ngươi vốn đã là kẻ chết rồi. Là ta đã cứu mạng ngươi, ngươi lại đối đãi với ân nhân cứu mạng như vậy sao? Vừa rồi không biết đã xảy ra sai sót gì, mụ đàn bà này bỗng chốc phát cuồng, mất hết lý trí, chúng ta vẫn chưa hay biết cận chúa đang ở nơi nào. Cái gì? Vậy ngươi còn mau chóng hỏi đi, nội tạng nàng ấy đã tổn hại nghiêm trọng, mệnh này chẳng còn kéo dài được bao lâu nữa. Ngươi hãy tỉnh lại đi, ngươi nói xem, cận chúa đang ở nơi nào? Đồ ngốc, ta cứ ngỡ ngươi là kẻ thông tuệ. Vô Tâm công tử, nguyên là thế sao? Đàn bà thối tha, chưa có dùng lời ẩn ý mà lấp liếm của ta, mau nói rõ sự tình. Nay ta nên tính sao đây? Đến vương phủ. Thật là vô lý hết chỗ nói, lập tức truyền lệnh thông báo cho nha môn huyện Giang Đô. Vương gia bớt giận, nay trời đã về khuya, e rằng huyện lệnh đã nghỉ ngơi rồi, vậy hãy bắt lấy bọn chúng, lôi cổ ra khỏi giường, rồi ban lệnh truy nã toàn quốc, mau bắt giữ hung phạm Lý Kham. Bản vương muốn đích thân thẩm vấn. Tuân lệnh. Vương gia, nếu đã như vậy thì tại hạ cũng chẳng còn việc gì để bận tâm nữa, tại hạ xin cáo lui. Khoan đã, nghe danh Thẩm công tử, nhàn cư tại gia, khanh có nguyện ý về phủ ta làm một vị khách khanh chăng? Tại hạ gần đây đóng cửa rồi mài kinh sử, mong ngày sau đỗ đạt công danh. Vương gia nếu có điều sai bảo cứ trực tiếp phân phó là được, chỉ sợ làm phiền đến sự thanh tịnh của vương phủ. Sùng vương phủ khách khanh khắp cả vùng Giang Nam đều có thể nghênh ngang bước tới, kẻ áo vải không chút công danh này vậy mà lại chẳng mảy may bận tâm, cộng thêm bản lĩnh của hắn nữa, ắt hẳn có chí lớn trong lòng. Nếu đã là như vậy, Thẩm công tử mấy ngày nay đường xa vất vả, bản vương xin tặng ngươi 1000 lượng bạc trắng. Ngọc bích này tại hạ chưa lập chút công trạng nào, không dám nhận thưởng. Thằng hỗn này dám nhiều lần khước từ, thịnh tình của vương gia chẳng màng đến tính mạng nữa sao? Ngươi, vương gia bớt giận. Thẩm
Thẩm công tử diện mạo thanh tú, e là khó lòng mở lời. Thẩm công tử đặc biệt yêu thích chậu lan trong phòng kia của quận chúa. Thì ra là vậy, bản vương ngày mai sẽ sai người mang lan hoa đưa tới phủ đệ của công tử. Đêm nay bản vương không giữ người lại nữa. Sùng Vương quả là người có chí mưu, tuy có học thức, song lại lỗ mãng trực tính, dễ bị tâm tư chi phối, cũng coi như là kẻ dễ bề giao thiệp. Chỉ mong những việc sau vụ án này chớ có lôi kéo ta vào chuyện này. Chư vị buổi sáng an lành. Dùng điểm tâm. Nương, muội, cớ sao lại thở dài? Ca ca, sự việc đã lan truyền khắp trốn, nghe đồn rằng huynh đã phá được vụ án giấu xác tại Văn Miếu, đã bắt được hung thủ rồi, chính là người của phủ Tương Thành Bá, đại công tử Lý Kham, người của Sùng Vương phủ. Trời vừa rạng sáng đã sai người mang đến vật chi dâng tặng lan quý để tỏ lòng cảm tạ. Huynh từ bao giờ lại trở nên lợi hại nhường này? Phủ Nha Giang Đô nay đã loạn tựa nồi cháo rồi. Lý Kham đã bị bắt giữ, Sùng Vương thân hành tra xét. Phủ Tương Thành Bá đang gây áp lực, Lâm Chi phủ đòi người không thành. Cách đây nửa canh giờ, người của phủ Tương Thành Bá là người của cấm vệ phủ Sùng Vương, suýt chút nữa đã động thủ rồi. Chẳng lẽ Lý Kham này quả thực là kẻ thù ác mới dẫn đến việc Sùng Vương chẳng tiếc thân mình mà đắc tội với phủ Tương Thành Bá? Vụ án này vẫn phải tiếp tục tra xét. Ý ngươi thế nào? Vụ án Văn Miếu vừa mới phát lộ, quanh đây tử khí xông lên nồng nặc, nếu như ta muốn mua lấy cơ ngơi thì nay chính là thời cơ tốt nhất. Chẳng phải ý ta là việc này, ý ta muốn nói là Sùng Vương xét xử vụ án của Lý Kham chẳng biết đến bao giờ mới hồi kết. Nếu ta đoán không lầm thì Sùng Vương kia vốn dĩ chẳng thể nào khai thác được nửa lời từ miệng Lý Kham. Ta cứ ngỡ chuyện này khiến bản thân càng lúc càng lún sâu. Sùng Vương thiên tuế giá đáo. Sùng Vương Giá Lâm, ngươi định trốn đi đâu? Ta phải tới Nha Môn huyện đường. Sùng Vương chẳng phải là từ Nha Môn huyện tới đó chăng? Ôi chao, ngài thật đúng là tổ tông của ta. Lát nữa ngay ý lời mà báo với Sùng Vương ta đang ở tại Nha Môn, ta phải khiến hắn phải hạ mình, tự thân tìm đến cầu cạnh ta, tiện thể cho hai tên huyện lệnh kia tận mắt chứng kiến, để ta dọa cho hai kẻ tiểu nhân ấy hồn bay phách lạc. Này, ngươi đi chậm thôi. Tốt nhất là ở nơi này. Sao ngươi lại ở chốn này? Vương gia chẳng phải đã đến phủ tìm ngươi rồi sao? Ta đã trốn từ cửa sau mà đi. Lý Kham thẩm vấn thế nào rồi? Hắn đã bị đánh đến mức hồ ngôn loạn ngữ, vẫn chưa chịu khai ra chuyện của quận chúa. Chớ hoảng loạn, ta đã rõ nàng đang ở nơi nào. Vậy cớ sao ngươi không bẩm báo với vương gia? Đau quá, đau ta. Buông tay ra đi mà, ta tất nhiên không thể bẩm báo lại với vương gia, công lao này nên nhường lại cho ngươi. Cớ sao lại như vậy? Ngươi vốn là kẻ đảm đương trọng trách cận vệ bảo hộ quận chúa, nay quận chúa thất lạc, ngươi khó lòng chối bỏ trách nhiệm. Vương gia vẫn chưa định đoạt tội ngươi đó thôi, chỉ là muốn ngươi lấy công chuộc tội mà thôi. Sao ngươi lại biết? Việc này chẳng cần ngươi bận tâm, dẫu sao từ trước tới nay những vụ án lớn nhỏ này đều do một tay ta dẫn dắt, ngươi ở bên trong chẳng giúp ích được mảy may, chẳng phải vậy sao? Đúng. Nhớ lại hôm qua, ngươi đã vất vả thay ta mà khéo léo nói đỡ, chỉ sợ vương gia trách phạt. Dường như đối với ta cũng không tệ, ân tình này của ngươi, lòng ta há lại không tường tận hay sao? Bằng không, dẫu có tìm thấy quận chúa đi chăng nữa, ngươi cũng khó tránh khỏi tội phạt. Kẻ này sao lại? Chẳng ngờ vì ta mà chàng lại đến nông nỗi này, suy tính chi mà lắm thế? Ngươi làm sao vậy? Ta không sao. Ngươi quả là kẻ trọng nghĩa khinh tài, mau nói cho ta hay, làm sao để tìm được quận chúa đây? Thảo nào Sùng Vương lại vội vã hấp tấp đến thế, hóa ra là quận chúa đã lạc mất rồi. Thảo nào Sùng Vương lại hớt hải vội vàng đến thế, hóa ra là quận chúa đã thất lạc. Ngươi làm cái trò gì thế này? Quận chúa mất tích, ắt hẳn Thẩm huynh đây là đã tìm thấy tung tích của quận chúa, có liên quan đến Văn Miếu, lại từ trên thân xác Vân Nghê đã khuất truy đuổi tới Xuân Yến lâu. Sau đó các ngươi có tìm thấy cây quạt ấy chăng? Còn có cả bút tích của huynh trưởng ta nữa, chẳng phải vậy sao? Ngươi rốt cuộc muốn nói điều chi? Thẩm công tử, huynh trưởng ta vốn vô tội, người tuyệt đối không thể sát hại ai, cầu xin người hãy cứu lấy huynh trưởng của ta. Giờ này khắc này, bảo ta phải cứu người thế nào đây? Sùng Vương hiện đã rời khỏi Nha Môn huyện Giang Đô, song thân ta cũng đã quy thuận Sùng Vương, khẩn khoản này nỉ rồi rời đi. Phụ thân ta thậm chí còn nói rằng cần phải tâu trình lên thiên tử, hạc tội Sùng Vương cậy thế làm càn, ngay cả Sùng Vương cũng chẳng mang tới. Phụ mẫu để ta ẩn náu nơi này chính là vì e ngại đại ca của ta bị người của Sùng Vương bắt đi. Từ đó đến nay, bặt vô âm tín, bởi lẽ đó ta nấp sau gốc cây đã nghe thấy lời Thẩm công tử, nếu ngài thực sự tường tận quận chúa đang ở nơi nào, xin ngài hãy rủ lòng thương mà cho kẻ hèn này được biết, Tương Thành bá phủ nhất định sẽ hậu tạ ngài. Như vậy, ngươi muốn địa vị quận chúa này dám uy hiếp Sùng Vương sao?
Công, kẻ hèn này tuyệt đối không dám. Đúng như lời ngài vừa phán với vị cô nương này, lấy công chuộc tội. Lời này khiến ta chợt tỉnh, nay chẳng một ai tin rằng đại huynh ta vốn dĩ vô tội, chỉ có quận chúa được cứu thoát vẹn toàn, không chút tổn hại, mới mong dập tắt được cơn thịnh nộ của vương gia. Nếu nhân lực cứu hộ quận chúa, ngoại trừ Lam cô nương, thêm cả ta nữa, đều là tâm ý của phủ bá tước dành cho vương phủ. Phải chăng ngươi lo quận chúa sẽ xuất hiện, vạn nhất kẻ kia thực sự chỉ điểm huynh trưởng của ngươi, nể tình ngươi từng ra tay cứu giúp, Sùng Vương có lẽ sẽ khoan hồng mà định đoạt. Phải. Nếu như huynh trưởng ta không hề nhúng tay vào vụ án này, có được ân tình này, bá tước phủ cùng vương phủ cũng chưa đến nỗi phải kết oán từ đây. Thẩm công tử, tại hạ khẩn cầu người, hãy cho phép ta và Lam cô nương cùng đi. Ta cầu xin người. Hay là chúng ta đưa hắn theo cùng? Miễn lễ, đứng lên đi. Đa tạ Thẩm công tử, ta biết tìm người nơi nào. Nàng còn nhớ chăng, trước lúc Vân Thường lâm chung, nàng ấy đã nói lời gì? Mắng ngươi là đồ ngốc. Chẳng phải câu này, nàng ấy nói rằng nàng đang bị kẻ đó, lão già chột mắt kia, trước khi hành hạ Vân Nghê, thường xuyên chu cấp cho nàng từ tiền bạc, lương thực cho đến thuốc thang. Nàng còn nhớ chăng? Thân thế của họ quả thực vô cùng đáng thương. Vân Thường, khi nàng còn chịu cảnh ta đánh dưới tay lão độc nhãn kia, chẳng phải nhờ Vân Nghê cậy người chuyển đưa những vật phẩm ấy tới, thì nàng ta đâu thể giữ được tính mạng. Như ngươi chuyển tới nàng, kẻ được nhờ vả ấy chính là kẻ đó. Việc này can hệ gì tới quận chúa? Chính là vào đêm qua, ta lấy ra danh sách, ghi tên những thiếu nữ bị hại giấu trong quạt, đối chiếu với địa đồ huyện Giang Đô. Ta đã cất công tìm kiếm và phát hiện ra rằng 17 nữ tử ấy, chư vị đều an ngự tại nơi này, phụ cận phố Trường Lạc. Ôi chao, song điều cốt yếu vẫn là thở ban sơ ấy. Thẩm công tử, lời ngài nói là có ý gì? Ta có ý gì sao? Ý ta muốn nói là lão già kia cùng Vân Thường đều cư ngụ tại phụ cận Trường Lạc Nhai, bởi lẽ sau khi bắt giữ quận chúa chẳng đưa tới Văn Miếu, mà lại là... Thẩm công tử, xin người hãy mau nói rõ, phải vậy chăng? Vân Nghê cùng Vân Thường, cả hai đều đã bỏ mạng, muốn tìm được chốn ấy. Vân Thường cố cư, ắt phải tìm cho ra kẻ đưa thư ấy. Rốt cuộc y là ai? Hai kẻ các ngươi đúng là Tam Long Phượng Rổ, vô tri đến mức chẳng phân cao thấp. Giờ đây, lập tức khởi hành tới Xuân Yến Lâu, hãy tìm Vân Nghê. Thuần niên thiếu 14, 15 có hay không? Kẻ tâm phúc thân cận, là kỹ nữ trốn lầu xanh, không được tự tiện ra vào. Vậy kẻ này, tất hẳn kẻ này cùng Vân Nghê có mối giao tình chẳng hề tầm thường. Việc này có gì khó, còn không mau đi. Vân Thường đã chết rồi, chết rồi oi ả như này. Ngươi muốn quận chúa phải khát khô cổ họng hay sao? Ý ngươi là thế nào? Chẳng phải người của vương phủ sao? Cơ sao thấy bổn vương lại bỏ chạy? Vương gia, có cần triệu hồi? Không cần. Việc cấp bách hiện nay chính là phải tìm ra Thẩm Uyên. Đi thôi, mau rảo bước đi. Bẩm hai vị đại nhân, đã cho mời thái y qua xem cho Lý Khảm công tử, đã bôi thuốc rồi. Thế thì tốt quá, đây chính là vị tước gia tương lai, tuyệt đối không được bỏ mạng nơi ngục tối. Chỉ mong rằng vương gia cùng Tương Thành bá chớ nên thực sự động đến đao binh. Thằng nhãi này, nay được Sùng Vương trọng dụng, kẻ hèn này thật không dám đắc tội. Thẩm công tử, ngài đến đây có việc chi? Ta ư? Chỉ là dạo bước tiêu dao. Thẩm công tử, vừa rồi bổn vương ghé phủ tìm ngươi, chẳng ngờ tên tiểu tử nhà ngươi lại không có ở đó. Này, bản vương có việc cần tìm ngươi. Dễ thôi. Ngươi, thằng nhãi Thẩm Uyên kia, gặp vương gia mà dám không hành lễ, chưa từng nghe vương gia nhắc tới, đến phủ họ Thẩm tìm y, xem thái độ của vương gia đối với Thẩm Uyên xem sao. Đâu dám, đó là nghĩa chủ tớ phân minh, quả thực là chi kỷ vậy. Mới trải qua vài ngày ngắn ngủi mà thôi, Sùng Vương gia quyền thế ngất trời, vậy mà lại để cho tên tiểu tử Thẩm Uyên kia xoay chuyển đến nông nỗi này. Thế này mà cũng gọi là người sao? Họ đã tận mắt chứng kiến thái độ của bản vương đối với ngươi, để sau này ngươi bớt đi phần phiền nhiễu. Quả không hổ danh bậc cửu ngũ chí tôn, quả nhiên chẳng thể giấu nổi người. Đa tạ vương gia. Ngươi vẫn luôn không thuận ý, bắt giữ hắn về để tra khảo. Xong, bản vương dẫu sao cũng là bậc làm cha, lòng dạ xót xa vì ái nữ, chỉ e rằng chẳng còn cơ hội gặp lại con gái nữa, nên mới không thể đợi thêm được nữa. Sau kết cục này, tất hẳn chẳng được như ý vương gia mong cầu. Lý Kham có phải là kẻ phạm tội hay chăng? Bản vương chẳng hề bận tâm. Phụ thân hắn là Tương Thành bá, cương nhu phối hợp, đối với bản vương mà nói cũng chẳng khác nào châu chấu đá xe. Dẫu sao, ngươi cũng đã biệt tích bấy lâu nay, hy vọng cứu vãn được chăng? Càng thêm mịt mù vô vọng. Thẩm công tử, nói xem, bản vương rốt cuộc nên làm thế nào cho phải? Vương gia,
Tấm lòng yêu thương con gái của ngài, tại hạ đương nhiên thấu hiểu. Về phần an nguy của quận chúa, ngài cũng chớ nên nóng lòng, cứ an tâm lưu lại nơi này, cứ an tâm đợi tin tức là được. À, là thế này, Lam cô nương cùng nhị công tử nhà họ Lý đã sống khởi hành đi cứu quận chúa rồi, chẳng quá một khắc, tin tức ắt sẽ truyền tới. Thật sao? Chẳng phải nói hoa chứ. Bản vương sao lại không hay biết? Thả ta ra. Giờ thì ngài đã biết rồi đó. Này, chi bằng ta cứ ngồi trong đó đợi vậy. Vương gia. Sùng vương. Bản phu nhân hỏi lại lần cuối, rốt cuộc có thả nhi tử của ta ra hay không? Án chưa phá xong, chưa thể phóng thích, chưa có chứng cứ xác thực. Đem nhi tử ta dùng cực hình tra khảo, giam giữ đến tận nay, tưởng Tương Thành bá phủ ta là nơi dễ bắt nạt sao? Khoan đã, thưa mẫu thân. Cứu được rồi. Quận chúa cũng đã được cứu thoát, vụ án này cũng đã được phá giải. Dùng vương phủ cùng Tương Thành bá phủ vẫn chưa hề thấy đao binh. Cứ sao cho ngươi chẳng chút vui lòng. Chuyến này trở về đã mấy ngày liền, thậm chí cửa cũng chẳng buồn bước ra. Ta cứ thấy còn điều chi chưa vẹn, chỗ ta còn thiếu sót. Lý Kham rốt cuộc có phải là vô tâm hay chăng? Còn cả Vân Thường nữa, lời chối chăng trước lúc lâm chung, chớ nên suy tính quá nhiều. Sự tình đã đến nước này, mọi sự đã tạm thời yên ắng, chớ nên để bản thân phải nhọc lòng thêm nữa. Thưa cha, Dùng vương phủ nay đã sai người đưa thư tới, bẩm rằng tối nay kính mời huynh đến dự tiệc. Kỳ nhi, mau tạ ơn ân nhân cứu mạng ngươi đi, khá khen thay. Dung nhan thanh tú thoát tục, tuyệt thế giai nhân nhường này, há lại là do vương gia sinh ra sao? Đa tạ Thẩm công tử. Kẻ này, chẳng lẽ ngươi còn muốn nói lời lẽ đại bất kính, chức trách tại thân? Lam nhi, hãy rót rượu mời Thẩm công tử. Được ngắm giai nhân trước mắt, quả là hiếm có. Ngươi nhẫn nhịn được sao? Ta thì chẳng thể nào. Được rồi, chớ rót thêm nữa. Không thể uống thêm sao? Ngươi cản trở tầm mắt ta xem kịch rồi. Đa tạ Lý công tử ơn cứu mạng. Công, chẳng dám nhận. Chà, thật là, ngươi vừa mới cứu được, nay lại sắp bị cướp mất rồi. Cùng cạn chén này. Thẩm huynh vẫn chưa nghỉ ngơi sao? Mời uống. Mỗi khi diện kiến Thẩm huynh, trong lòng tại hạ luôn có lời muốn tỏ bày, kết giao cùng bậc quân tử, tựa như uống rượu nồng, chẳng hay đã say tự bao giờ. Quá khen, ngài quá khen rồi. Chúng ta hãy cùng ngồi đây thưởng trà. Ngươi ngỡ rằng giết được ta là có thể toàn mạng rời đi sao? Thẩm huynh quả nhiên liệu sự như thần, sao có thể nhìn thấu sơ hở? Dẫu là gan dạ hay mưu lược, nhãn quan cùng trí tuệ, ngươi còn kém xa vạn dặm. Kế hoạch tinh vi nhiều này, ngươi chẳng thể nào thấu tỏ. Thân tại ngàn non đỉnh chót vót, đá nhô khe thẳm ngát hương đưa, chẳng phải chân vướng áng mây trôi, đến chẳng hay biết, đi chẳng lưu tình. Thứ ngươi vẽ đây hẳn là hoa lan phải chăng? Quận chúa vốn yêu nhất loài lan, chẳng phải vậy sao? Vô Tâm công tử, sao ngươi lại hay biết việc này? Chính là vào cái ngày ta nhận được chiếc quạt xếp ấy, ta đặt vật này lên án thư, lại còn một hạt kim qua tử này nữa, còn cả bức họa kia nữa. Ngươi dám mạo danh huynh trưởng, bức thư tay đã viết, ta cứ thế mà để mặc bọn họ đặt cả vào một chỗ. Ngỡ rằng tìm được một bậc cao thủ võ lâm, ngươi đã trộm chiếc quạt từ phủ của ta, đục một đường rãnh, nhét vào danh sách đó, trả về nguyên trạng như cũ. Như vậy ta ắt sẽ chẳng thể nào hay biết. Than ôi, thở ấy mà. Ta đã sớm nhận ra điều đó, kẻ muốn hãm hại Lý Khảm chính là hắn. Kẻ ấy vẫn luôn ẩn mình bên cạnh. Ngươi biết ta cũng nhúng tay vào việc này từ khi nào? Ngay từ khi mẫu thân ngươi đưa chúng ta rời khỏi vương phủ. Sau đó, ngươi bước ra khỏi vương phủ cũng chính là ngươi nhớ thở sơ kiến lần đầu. Sao mà sớm thế? Chẳng còn sớm nữa đâu. Vụ án này vốn dĩ rối ren mù mịt, manh mối lại khó bề tìm kiếm. Ta đành phải suy xét theo lối ngược lại, xem trong vụ án này
Kẻ nào là kẻ hưởng lợi lớn nhất? Đúng vào thời khắc này, ngươi đã tự mình lộ diện. Để ta dạy ngươi thêm một bài học. Làm một bậc cao thủ đương lúc tra án. Mọi hành tung của kẻ sát nhân này bất chợt nảy ý, hành sự tùy tiện, phàm là manh mối, ta cố ý để lộ, đều chẳng thể qua mắt được hắn. Quả là đặc sắc thay. Chỉ là, ngươi làm sao phát giác ra ta? Hỏi rất hay. Khởi thủy, ta vốn ngỡ rằng hết thảy mọi sự đều là chính là Lý Vực đã làm. Ta không hay biết hắn làm sao mà phát giác được Vân Thường sát hại người. Bí mật ấy, cái đó vốn đã từ hơn 1 năm trước, hắn thường xuyên lui tới Xuân Yến lâu. Đoạn rồi, mạo danh huynh trưởng mà hành sự, bởi lẽ, bất luận cuốn bút ký này, vẫn là chiếc quạt xếp ấy sao, đều là vu khống giá họa. Tiếp đó thì sao? Lại bắt giữ ngươi, để dẫn dụ Sùng Vương lộ diện. Liền dốc lòng tra án, cứu thoát quận chúa, đặng lấy lòng vương gia, thậm chí là cưới được quận chúa. Đặng có được sự ủng hộ của vương gia, hòng mưu cầu tước vị bá tước. Lão nào chẳng phải sao? Tất nhiên là không phải. Vụ án này cần phải một bậc cao thủ võ lâm sẽ đưa ngươi rời khỏi chốn này. Lý Vực hiển nhiên chẳng có công phu ấy đâu. Và lại, bên cạnh ta nội gián đã lọt vào trong. Chuyện là thế này. Vào ngày ta nhận được chiếc quạt xếp ấy, nàng mới lập tức thốt lên rằng Đoạn từ phủ ta đánh cắp chiếc quạt này đi, đợi khi cải tạo xong rồi hãy đưa trả lại nơi này. Cũng cần là một bậc cao nhân. Nếu ta đoán không lầm, nên chăng là ở cạnh bên ta kẻ nội gián chỉ là một người. Lời đã tỏ tường đến thế, ngài còn muốn đoán định chi nữa? Nhanh lên đi, có thể bước ra rồi. Cận chúa ơi, ngươi có hay biết chăng, từ trước đến giờ lộ liễu quá rồi, kẽ hở vẫn còn vô số. Trước hết, nếu như ngươi thực sự bị giấu tại Vân Thường cố cư này, ắt chẳng thể sống đến ngày hôm nay. Kế đến là liệu có chăng một khả năng, khi ta vạch trần ngươi đang ẩn mình trước trốn cố gia Vân Thường, ta đã sai người đi dò xét khắp nơi rồi. Ôi chao, còn cả hai người nữa tại yến tiệc hôm nay lại chẳng biết giữ mình, ngay cả nhìn cũng chẳng dám nhìn dung mạo đối phương ra sao. Chẳng lẽ còn muốn ta phải nói tiếp sao? Thẩm công tử, quả nhiên thông tuệ. Thông tuệ cái nỗi gì? Các ngươi chẳng những lợi dụng ta, mà cả vụ án này là do các ngươi bày ra để hại ta muôn vàn nan đề. Nay lại còn muốn giết người diệt khẩu. Coi rẻ mạng người như cỏ rác, lại dám đem ta ra làm trò đùa. Ta vốn chẳng phải kẻ nho nhã, phong lưu đâu. Ngươi tưởng ta là kẻ dễ bắt nạt đó sao? Ngươi cậy mình trí tuệ hơn người, liền muốn đùa cợt thiên hạ trong lòng bàn tay ư? Nào hay biết rằng kế sách của ngươi trong mắt ta chẳng đáng là bao, ví như cái sàng thưa, trăm lỗ ngàn vết. Ngươi có hay chăng, từ khi ta tiếp nhận vụ án này, ngươi liên tiếp sửa đổi nguyên bản kế hoạch, thật là vụng về quá đỗi. Lý Vực, kẻ khờ khạo này, từ sau gốc đại thụ kinh linh lao ra, quỳ dạp trước mặt ta khóc lóc kể lể, lệ rơi đầy mặt. Tiên ta đây, cười đến đau cả bụng. Ngươi có biết thế nào gọi là việc làm càng nhiều, sai lầm càng lắm? Chiếc mũ phủ đầu này vốn dĩ là nha hoàn thân cận của ngươi. Thật lòng ngỡ ta không hay biết sao? Nàng ta còn có thân phận khác. Đồ ngốc! Chủ tử nào khi đang giấc nồng mà nha hoàn thân cận lại rời đi chứ? Vân Thường, hãy lớn tiếng nói rằng ta là kẻ vô tri, nói rằng ta đã bị lừa gạt. Ta vốn đã thuận theo kế sách ngốc của ngươi, cùng những lộ trình chẳng định, cứ mãi đổi thay, chân tướng sự việc dần dần đã lộ rõ. Nhìn gã Lý Kham này diễn kịch ngay trước mắt ta. Ta liều chết ngăn cản Sùng Vương, quyết không để ngài ấy được phép đi bắt giữ Lý Kham. Hẳn là đang như ngồi trên đống lửa rồi nhỉ? Chu Vũ Kỳ à, ngươi đúng là kẻ nam nhi khó lường, nhảy nhót tung hoành. Kẻ hầu thân cận này, diễn kịch thật vụng về. Ngươi tưởng rằng có thể che đậy tất thảy, nhưng lại chẳng thể giấu giếm mưu đồ thực sự đằng sau hành vi của ngươi. Tại trước mặt ta, kẻ múa rìu qua mắt thợ chính là ngươi, lại còn liên tiếp phạm sai lầm, kheo quá hóa vụ chính là ngươi, kẻ táng tận lương tâm, giết người diệt khẩu cũng chính là ngươi. Ta vốn chẳng buồn đoái hoài đến ngươi, vậy mà ngươi còn vội vã tìm tới cửa, tự rước lấy nhục. Giờ đây, ngươi hãy nói cho ta hay, kẻ nào là đồ ngốc? Vậy vì cớ gì ngươi không sớm tỏ tường chân tướng, nói ra đi? Ta đâu có điên. Bộ Vân Thường này chính là thứ hại người đoạt mạng, đã phải chịu quả báo nhãn tiền. Còn như Phủ Tương Thành Bá này, chính là tên ngốc họ Lý này, vẫn là tên ngốc Lý Nhị kia kế vị sao với ta? Thẩm Viên chẳng can hệ gì tới ta. Nói chính là ngươi muốn gả cho kẻ này, thì can hệ gì tới ta? Việc này ta đã bẩm báo cùng Sùng Vương, ngay chẳng những không tin, còn coi ta như kẻ khờ khạo. Đã tin rồi, ắt sẽ giết ta để diệt khẩu. Nếu hôm nay
Đồ ngốc nghếch này, cơ chi cứ phải vung đao múa kiếm muốn lấy mạng ta, ta hà tất phải tốn lời với ngươi đến thế. Vậy ra, thì ra ngươi đã sớm liệu định từ lâu, âm thầm tích lũy, đại sự tất thành, giả vờ như chẳng hay biết sự tình. Chứ, còn sao nữa, vụ án đã định đoạt xong xuôi, đôi bên cùng thỏa nguyện, chẳng phải là chuyện tốt hay sao? Cớ sao ngươi nhất quyết muốn lấy mạng ta? Ngươi coi ta là hạng người nào chứ? Ngươi thực sự coi ta là kẻ văn miếu tiết hạ trí tại đài tọa này? Trong bụng dạ thật là tạp nham, thứ gì cũng chứa chấp được sao? Đồ ngốc, láo xược. Đứng lại đó cho ta, chuyện đã đến nước này, ngươi còn muốn vùng vẫy sao? Chẳng lẽ ngươi thực sự cho rằng ta không hề có chút chuẩn bị nào hay sao? Ngươi thì làm được gì chứ? Dẫu cho chí mưu tựa biển khơi, dẫu cho tính toán chẳng sót một đường, chỉ tiếc rằng ngươi chẳng chút võ nghệ trong mình. Và lại đêm nay, Lam cô nương lại chẳng hề ở bên cạnh ngươi. Thẩm Uyên ta hành sự chưa bao giờ là để cầu mong được kẻ khác xem trọng. Vậy thì, giờ đây người định tự cứu mình thế nào? Võ nghệ của phủ đầu tuy chẳng thể coi là bậc nhất trong vương phủ, nhưng kẻ vượt mặt được nàng, thực là của hiếm trên đời. Chẳng ngờ ngươi vẫn còn hậu chiêu, quả thực đáng nể. Bọn người này có thể ẩn mình bên cạnh ta lâu đến nhường ấy, quả thực là hạng cao thủ. Dẫu khoảng cách này chẳng là bao, song khắp cả huyện Giang Đô chẳng ai có thể sánh kịp tốc độ ấy, thử xem kẻ nào nhanh hơn ta, có thể cứu được ngươi thoát khỏi tay ta. Nếu chẳng phải là để cứu ta, thì là chi? Nếu như lúc ngươi vung kiếm sát hại ta, đã hạ sát quận chúa, ngươi nắm được mấy phần thắng. Đừng quên rằng, đêm nay đôi ta đàm đạo, nàng ấy đều đã nghe tường tận cả rồi. Nếu như chẳng thể cứu nổi ta, cũng chẳng thể giết được quận chúa, ngộ nhỡ nàng rời đi, ngươi đâu thể ngăn cản mãi được. Chỉ cần nàng rời đi, việc các ngươi làm, ngày mai tại huyện Giang Đô này tin tức sẽ lan truyền khắp trốn. Chẳng tin ư? Thử xem sao thì biết. Ngươi đang uy hiếp ta sao? Đây gọi là lấy tâm tính kế người không phòng bị, có phòng bị ắt không lo âu. Quận chúa, lời hắn nói chưa chắc đã là thật, thiết nghĩ việc này đáng để thử qua. Khoan đã. Thẩm Uyên, ngươi đã thắng. Kẻ trí tuệ nhường ấy, há lại chẳng thể có bậc võ lâm cao thủ làm chỗ dựa, tất hẳn họ cũng sẽ bí mật giấu chúng ta ở một nơi nào đó, phòng khi bất chắc. Nếu tin tức tiết lộ, Lý Lang với tư cách là người của Tương Thành bá phủ thư tử, lập mưu hãm hại đích trưởng tử, đặng đoạt tước vị, Tương Thành bá phủ tất hẳn sẽ chẳng dung thứ cho hắn. Cụ vương ta cũng sẽ chẳng để yên, tha cho ngươi, ta cũng chẳng đành. Chà, kẻ trí tuệ hơn người, thật khó lòng đối đãi, tiện bề hành sự. Lại đây, hãy tường thuật lại cho ta nghe vụ án này từ đầu chí cuối, rốt cuộc đã được dàn xếp ra sao? Nói những tình tiết ta chưa từng hay biết. Sau khi nghe trọn câu chuyện, ta xin cáo lui để nghỉ ngơi. Mọi sự việc này đều bắt nguồn từ 3 năm trước. Tiểu thư, quận chúa, ngươi không sao chứ? Ta không sao. Đa tạ công tử đã ra tay cứu mạng. Dám hỏi công tử quý danh là chi, quê quán công tử ở nơi nào? Tại hạ chỉ là một kẻ sĩ tầm thường, chẳng qua chỉ là việc tay đỡ một chuyện nhỏ không đáng bận tâm. Cáo từ. Quả là một người thú vị. Quận chúa, may thay người bình an vô sự, nếu người có mệnh hệ nào, làm sao ta có thể ăn nói với vương ra đây? Hãy an tâm, ta không sao cả. Đi thôi, văn hội sắp sửa bắt đầu rồi. Chư vị hãy dụng tâm cho kỹ, lần văn hội này chính là lần đầu tiên phủ Tương Thành bá ta tổ chức, tuyệt đối không được để xảy ra sai sót. Không ngờ hắn cũng ở đây. Đồ vô dụng. Bản công tử đã dặn dò ngươi thế nào, sao lại làm việc cẩu thả nhường này, há chẳng phải khiến cho bậc văn nhân tài tử hôm nay chê cười hay sao? Công tử bớt giận, nô tỳ xin cáo lui để lo liệu việc này. Nói thì dễ nghe lắm. Ngươi, đại ca xin bớt giận. Kẻ dưới làm việc khó tránh khỏi sai sót, nay người đông đúc,
hãy để nàng thu xếp trước, e rằng gây chú ý. Ngươi là hạng người nào mà cũng dám giáo huấn ta sao? Quận chúa, kẻ đó chính là đại công tử phủ Tương Thành Bá, Lý Kham, dòng dõi thế gia vọng tộc, bớt một việc chi bằng bớt một chuyện, đại ca dạy trí phải, tiểu đệ vạn lần không dám. Chớ có quên, ta mới chính là chủ nhân Tương Thành Bá phủ đại công tử. Sau này, người kế thừa tước vị chỉ có thể là ta. Sau này nếu còn dám nhúng tay vào chuyện bao đồng, ta sẽ trị cả ngươi nữa. Huynh dạy trí phải, tiểu đệ trộm nghĩ, bất quá chỉ là một món đồ trang trí vô dụng. Ngươi nhất quyết muốn đối đầu với ta sao? Vậy thì hãy mở to đôi mắt ngươi ra mà nhìn cho tường tận. Ngày hôm nay ta đã hạ thủ thế nào, khiến nàng phải bỏ mạng dưới tay ta. Nếu phải trách đều tại vật ấy mà ra. Chính nó đã hại tính mạng của ngươi. Đại ca, đủ rồi, ngươi bảo đủ thì chính là đủ sao? Ngươi là kẻ nào mà dám lên mặt? Dừng tay. Xin hỏi, tiểu thư khuê danh là chi? Thật to gan, đã diện kiến quận chúa, sao còn chưa hành lễ? Hôm nay, bản quận chúa nể mặt Tương Thành Bá phủ, mới tới dự buổi văn hội này. Nào ngờ lại gặp được Lý công tử. Lời ăn tiếng nói, chẳng thể không nể trọng gia phong phủ Tương Thành Bá, thật khiến ta thất vọng. Quận chúa hiểu lầm rồi. Huynh đệ chúng ta bất quá chỉ là đùa giỡn chút thôi mà. Chuyện này cũng chỉ là trò đùa cợt mà thôi. Quận chúa là nô tỳ tự mình vấp ngã, không liên quan đến người. Quận chúa, thân phận Lý Kham vốn đặc biệt, xin người chớ nên kết oán, mới là thượng sách. Cũng được, bản quận chúa mới tới, chưa rõ văn hội này cần tuân theo nghi thức thế nào. Các ngươi có ai tường tận việc này, xin hãy giảng giải cho ta hay. Quận chúa, tại hạ nguyện được dốc sức vì người. Bản quận chúa chẳng cần ngươi nhúng tay vào. Chính là ngươi, lại đây. Quận chúa, đây là lệnh của bản quận chúa. Đại ca, đã là ý chỉ của quận chúa, ngươi cứ tuân theo mà đi. Vậy thì ngươi hãy tận tâm hầu hạ cho tốt. Xong, nếu xảy ra sai sót, khiến cho Tương Thành Bá phủ chúng ta, Sùng Vương phủ cùng ta ân đoạn nghĩa tuyệt, vậy thì dẫu vạn tử cũng khó chuộc được tội này. Còn ngẩn người ra đó làm chi? Các ngươi lui đi cho. Quận chúa, hôm nay người hành sự có phần quá đỗi lỗ mãng rồi. Công tử đã cứu mạng bản quận chúa vừa rồi tại văn hội ta đã thay ngươi giải vây, chúng ta coi như huề nhau. Khá lắm thay, vì ra chính là hai người các ngươi duyên kỳ ngộ ấy. Ngẫm cũng thật tương xứng với thân phận hai người. Xong, các ngươi làm sao mà phát hiện ra bí mật về việc Vân Thường sát nhân? Từ sau biến cố ấy, để báo đáp ân tình quận chúa giải vây, ta đã sai người đi dò hỏi tường tận. Nàng vốn ưa loài lan, bởi vậy ta mới tìm cách mang về nhanh tố quán Hà Đình ấy. Từ đó về sau, đôi ta thường xuyên thư từ qua lại, tình nghĩa ngày một thêm sâu đậm. Chỉ tiếc rằng thân phận Lý Lang lại là rào cản. Chuyện này ta vẫn luôn chưa từng bẩm báo với phụ vương. Khoan đã nào, ta chẳng muốn nghe những chuyện tình ái nhảm nhí, rẻ rúng. Đó là lần ta đưa cho Lý công tử, đương lúc đưa tin đã tận mắt thấy Vân Thường hạ sát người, lại còn giấu xác tại Văn Miếu. Hậu lai ta đem chuyện này tâu lại với quận chúa thấy việc này cũng thú vị, để ta âm thầm dò xét. Ta còn phát hiện nàng ta cùng Vân Nghê trao đổi thân phận. Thế thì sao? Chẳng lẽ các ngươi định để mặc chuyện nhơ nhúc này án mạng chăng? Lại dây dưa cùng tên Lý Kham này, đợi cho danh tiếng hắn bại hoại, thanh danh quét sạch, đến lúc đó, ngươi chính là người kế thừa tước vị này. Đợi đến khi ngươi thành Tương Thành Bá, đã đủ tư cách để dạm hỏi quận chúa rồi. Vì muốn thành tựu việc này, ta đã trộm chiếc quạt của đại huynh. Nét chữ này quả là đã được mô phỏng lại còn cải trang thành diện mạo của hắn. Thường xuyên lui tới tìm gặp Vân Nghê cô nương tại Xuân Yến lâu. Chỉ tiếc rằng mưu sự tại nhân, hành sự tại thiên. Chẳng ngờ rằng vào đúng lúc ta sắp sửa ra tay, Vân Nghê lại trục thân rời đi, khiến cho kế hoạch của chúng ta đành phải bỏ dở giữa chừng. Kể từ đó, liên tiếp xảy ra bao biến cố. Năm tháng dần trôi, phụ vương đã bắt đầu an bài chuyện hôn sự của ta. Nếu cứ theo kế cũ mà hành sự,
Đợi đến khi bá tước phủ, ngôi vị thế tử, đến khi bụi trần lắng xuống, khi rơi xuống đầu Lý Lang, ta chắc chắn đã sớm bị ép gả cho người khác. Có lẽ là ông trời thương xót kẻ này, nên mới để ta thấu tỏ sự tình Vân Nghê bị hại. Hừ, rồi sao nữa? Ngươi đã bày mưu tính kế thế nào? Ta truyền lệnh để nha hoàn giả bộ ép buộc ta rời khỏi vương phủ, lại cố ý để lại Tô Quán Hà Đình cùng Kim Qua Tử, hai đầu mối manh mối này. Văn miếu nay đã đầy rẫy những xác thân. Quận chúa đã mất tích, tất cả cũng vì giữ gìn thanh danh cho vương phủ. Phụ vương ắt hẳn sẽ chuẩn y, bậc cao nhân đã phá giải được vụ án Vân Nghê, đến để tương trợ. Khi ấy, lòng ta đã sớm nghĩ rằng vị thần thám phá án như thần này chắc chắn dựa vào hai manh mối này dẫn lối tìm ra thi hài tại Văn Miếu. Xong, điều ta chẳng thể ngờ tới là kẻ mà hắn tìm đến, ngờ đâu lại chính là ngươi. Chà, sao lại trách cứ ta làm chi? Từ khi người xuất hiện, mọi sự đã chẳng còn nằm trong tầm kiểm soát của quận chúa. Trong vụ án lần này, quận chúa chỉ cần thực hiện 3 điều, ắt sẽ đạt được mục đích. Việc thứ nhất chính là việc ta đã mất tích ngay tại chốn khuê phòng, dẫn dắt manh mối về phía Văn Miếu, đoạn rồi phơi bày 17 thi thể tại nơi đó. Việc thứ hai, đợi khi ngươi tìm thấy Văn Miếu rồi dựa theo manh mối của Vân Nghê mà hành sự, mau tìm ra Xuân Yến Lâu, lại tìm thấy tung tích kẻ vô tâm công tử kia rồi, thực là Lý Kham. Việc thứ ba, ta phải tìm cách khiến bản thân phải lộ diện nơi ẩn náu sau khi bị bắt cóc, để Lý Lang có thể cứu ta ra ngoài. Khoan đã, có điều chẳng ổn. Dẫu các ngươi có cố che đậy sự thật này, lời ngươi nói quả thực xác đáng, song lòng ngươi vẫn đang trốn tránh một sự việc. Dẫu cho Lý Vực kia có cứu được ngươi ra, song hắn vẫn là kẻ này, chỉ là thứ tử của Tương Thành bá phủ mà thôi. Danh không chính, ngôn chẳng thuận, chẳng hề có chút thay đổi nào cả. Lương tâm các người chẳng chút hổ thẹn sao? Chớ lấy làm lạ, ta chỉ giữ một nguyên tắc duy nhất: khi một kẻ đem sự thực mà kỳ vọng càng sâu, nỗi đau càng thấu, ấy là khi kỳ vọng của kẻ khác đặt lên mình, ắt hẳn người đang ở đó cố tình che giấu điều chi. Trong số này, ắt hẳn có một kẻ thủ đoạn còn hiểm độc hơn bội phần. Truyền lệnh cho ngươi phải san phẳng Sùng Vương phủ này, hết thảy người trong phủ Tương Thành bá, mọi sự đều đã nằm trong tính toán của ngươi. Ngươi quả thực thông tuệ, khiến người khác phải khiếp sợ. Ngươi thực muốn vạch trần hết thảy những điều che đậy bấy lâu nay sao? Được, ngươi đoán chẳng sai. Thực ra, ta cùng Lý Lang đã sớm thò ra thụt vào. Trong kế hoạch của ta, chỉ cần ta được cứu thoát, đợi khi phụ vương định đoạt chuyện hôn sự của ta, ta sẽ bẩm báo với người. Thực ra, Tư Thừa còn ở trong phòng củi, Lý Kham đã nhẫn tâm trả đạp thân xác ta, phụ vương ắt hẳn sẽ nổi cơn lôi đình, đoạn rồi ta sẽ đường hoàng mà. Chớ để Lý Lang hay biết việc này, lập tức trình bức thư này cho phụ vương. Vương phủ cần Lý Lang giữ kín chuyện này, còn Lý Kham tại bá tước hầu phủ vì danh dự tổn hại mà ra nông nỗi này, ắt hẳn chẳng thể nào kế thừa tước vị được nữa. Chỉ cần ta thoáng lộ chút tâm ý đối với Lý Lang này sinh tình ý, phụ vương ắt hẳn sẽ gả ta cho vị tân quý tộc thừa tước Lý công tử đây. Ta còn một điều chưa tỏ. Vậy các ngươi làm sao mà có được danh sách ấy? Chính là 17 nữ tử đó. Tính danh là chi? Cư sở cùng thời khắc phong mạo. Hồi tưởng lại chuyện xưa, thật lòng hối hận khôn nguôi. Danh sách kia thật chẳng khác nào vẽ rắn thêm chân. Ta đang âm thầm điều tra về vụ án Vân Thường năm ấy, đã điều tra rõ địa bàn hoạt động của hắn, đại để là ở khu vực Trường Lạc Nhai. Quận chúa truyền lệnh cho ta dùng danh nghĩa vương phủ mà tra xét. Trong vòng 4-5 năm nay, tại phố Trường Lạc đã xảy ra 17 thiếu nữ mất tích, dung mạo cùng đặc điểm, tuổi tác đều cơ bản tương đồng. Bấy nhiêu điều ấy đủ để chứng minh đám nữ tử này toàn bộ đều vong mạng dưới tay Vân Thường. Vậy thì sao? Ngươi giả mạo nét bút này chính là của Lý Kham, vu oan giá họa. Chỉ trách bản thân khi ấy quá đỗi nôn nóng, vội vàng muốn định tội Lý Kham. Sớm biết ngươi là kẻ trí tuệ nhường ấy, há lẽ nào việc này còn cần đến tay ta âm thầm tương trợ ngươi phá án? Lời này quả không sai. Khi ta nhìn thấy Vân Thường nhìn danh sách ấy, vẻ mặt bàng hoàng kinh hãi, lại thêm những lời nàng vừa thốt ra, ta chợt nghĩ ắt hẳn có kẻ muốn mượn vụ án này để đạt được mục đích tư lợi của bản thân. Nói đi cũng phải nói lại, cũng nên tạ ơn kẻ khờ khạo này. Kỳ thực, kế hoạch của quận chúa đã được thực thi vô cùng thuận lợi. Tên Lý Kham này, chứng cứ đã rành, đã bị vương gia bắt giải lên huyện nha. Huống hồ việc này lại xảy ra tại huyện Giang Đô, tin tức cũng đã lan truyền đi rồi. Hắn đã thân bại danh liệt. Từ nay về sau, tước vị này chẳng còn chút can hệ nào nữa. Còn ngươi, cuối cùng cũng đã đợi đến cơ hội này. Chỉ cần không để chúng nhân sinh nghi, cứu quận chúa ra ngoài, việc này coi như đã hoàn thành mỹ mãn. Quả nhiên, đúng như ta đã dự liệu, nơi quận chúa ẩn mình chính là tại nơi kẻ sát nhân Vân Thường, tại gian xài cũ nơi Cố Trạch. Ngay khi ngươi cùng Lam cô nương đang trên đường tới Xuân Yến Lâu, chiếc châm cài đầu này, quận chúa đã sớm giấu ở nơi này rồi. Chính là tại nơi đây, ngươi đã lộ ra sơ hở rồi. Không đúng, ngươi đang lừa ta.
Trước đó ngươi đã nói, đó là sau khi ta được cứu thoát mới hay biết rằng mấy ngày qua ta vẫn luôn bị giam cầm nơi phòng củi, bởi thế mới lộ ra sơ hở, cũng vì lẽ đó mới xác định được chính là ta và Lý Lang đồng tâm hiệp lực thành tựu việc này. Song trước khi ấy, kỳ thực lòng ngươi đã sớm tỏ tường, nếu không, ngươi há lại đem công lao cứu mạng bản quận chúa ra kể lể nhưng cho Lý Lang. Nếu khi ấy ngươi bẩm báo với phụ vương rằng Lý Lang chính là kẻ phạm tội, phụ vương ắt sẽ lập tức bắt lấy hắn. Ngẫm lại chuyện xưa, uy thế của phủ bá tước há lại là nơi vương phủ sánh bằng. Kỳ thực, trước khi sự việc này xảy ra, mọi sự ngươi đều đã tường tận, đến tận lúc này, ngươi vẫn còn lừa dối ta sao? Ôi chao! Ta vốn ngỡ rằng đôi ta đều là bậc trí giả, cuộc đấu trí giữa những kẻ thông tuệ với nhau, chẳng ngờ ngươi cũng vô tri đến nhường này. Ta lừa gạt nàng làm chi? Trong vụ án này, nơi ấy vô cùng hiểm yếu, chuyện này vốn chẳng hợp tình hợp lý, chẳng lẽ các ngươi đều không nhận ra sao? Cái gì? Vân Nghê này, sau khi rời khỏi Xuân Yến lâu, tất hẳn là cắp lầu xanh này, chẳng ai hay nàng đã đi đâu. Vậy hãy tĩnh tâm suy xét lại xem, kẻ sát hại Vân Nghê cùng Hoàng Đường là Chu Bính đã thoát thân khỏi Xuân Yến lâu bằng cách nào? Trực tiếp dò hỏi tới Văn Miếu này. Còn nữa, Thở Vân Thường tốt kiếm, trước khi nàng đâm về phía ta, nàng nói tỷ tỷ Vân Nghê của nàng trước đây từng nhờ người gửi thuốc cho nàng. Bởi vậy ta mới hay biết chuyện này. Tại Xuân Yến lâu này vẫn còn kẻ hay biết tung tích của Vân Nghê, chính là tên Chu Bính đó. Cơ sự này vừa khéo lại rơi đúng vào tay hắn, chẳng qua là vô tình để kẻ biết chuyện hay được đã tiết lộ tung tích của Vân Nghê, chính là khởi nguồn của vụ án này. Ta cố ý sai khiến Ngô Lục Cẩu rời đi, đã tránh được tai mắt của kẻ giám sát. Còn về Lục Cẩu, nó đã dùng khứu giác mà lần ra kẻ đó. Chúng ta đã cùng nhau tìm thấy hắn nơi xài phòng của Vân Thường. Ngươi hãy tĩnh tâm suy xét, Lục ca của ta, khứu giác kẻ ấy nhạy bén tựa loài khuyển, ắt chẳng ngửi thấy đây là mùi hương của chiếc châm cài đầu sao? Ngươi thật là, đúng là kẻ yêu nghiệt, rõ ràng chuyện gì cũng tường tận lại còn phải giả vờ như kẻ chẳng hay biết sự tình, khiến ta trông chẳng khác nào một kẻ vô tri. Bấy lâu nay, ta vẫn luôn rơi vào cạm bẫy của ngươi. Chuyện đã đến nước này, ta chẳng muốn đối đầu cùng ngươi nữa, chỉ nguyện kết giao bằng hữu cùng ngươi. Chẳng hay ngươi có thể quên đi chuyện ngày hôm nay chăng? Hãy coi như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Từ nay về sau, vợ chồng ta nguyện cùng ngươi tương trợ, sớm tối có nhau. Ý ngươi thế nào? Ta vốn dĩ cũng hằng mong như vậy. Họ có tâm tư ấy hay chăng? Thì ta nào có tường tận. Lời ấy nghĩa là sao? Quận chúa à, thực ra cái bẫy ngươi răng ra, nào chỉ có mỗi việc này. Đến nay, mọi sự tình đầu đuôi ngọn ngành đã rõ. Ra đây đi. Phụ vương, mẫu thân. Hai người từ khi nào đồng mưu tính kế, chính tại nơi này. Đêm Vân Thường tạ thế. Thế nào? Đi thôi. Vương gia đêm khuya triệu thiếp thân tới đây, chẳng hay có việc chi? Thẩm công tử, mời công tử hãy nói rõ. Phu nhân, là ngươi sao? Chính là ngày ấy tại phủ Tương Thành bá của ta, kẻ hồ ngôn loạn ngữ. Trước đây đều là hiểu lầm, song tình thế hiện nay đang có một âm mưu nhắm vào Sùng Vương phủ cùng Tương Thành bá phủ, chỉ một bước giày chân là họa sát thân. Hai phủ các ngươi ắt sẽ thanh danh quét sạch. Vương gia triệu tiểu nhân tới đây, chẳng qua cũng chỉ vì muốn nghe lời tiểu tử này hồ ngôn loạn ngữ, hòng gây hoang mang lòng người, chẳng phải lời dọa dẫm viển vông. Ta nắm chắc 9 phần chứng cứ đủ để minh chứng chuyện quận chúa mất tích chính là do nhị công tử trong phủ gây ra. Vực Nhi, chẳng thể nào. Tính tình Vực Nhi vốn dĩ nhu nhược. Khoan đã, quận chúa đã mất tích rồi. Nếu phu nhân còn hoài nghi, hãy nghe ta hiến một kế. Chỉ là Lý đại công tử đây, e rằng phải chịu chút khổ sở về thể xác. Ngươi có biết thân phận của Kham Nhi là gì chăng? Kế này chẳng qua cũng chỉ vì muốn cứu mạng Lý đại công tử mà thôi. Ta lấy cớ chi để tin ngươi? Nếu lời ta suy đoán có điều sai lệch, xin lấy thủ cấp này để tạ tội cùng Lý đại công tử. Vậy hãy nói ta nghe xem. Thực tình đầu đuôi câu chuyện là thế này. Quận chúa đã mất tích, chính nàng ta tự chuốc lấy họa này. Ngầm, cùng nhị công tử Lý mưu tính, bọn chúng đã dàn dựng màn kịch này. Hóa ra các ngươi đã sớm bày mưu tính kế từ lâu, ngươi vẫn luôn đợi ta tự mình thổ lộ. Thảo nào đêm nay ngươi lại tốn công hao lưỡi đến nhường ấy, đều là đang dò xét lời ta. Câm miệng, nếu chẳng phải tại ngươi, bản vương cùng Thẩm công tử, Tương Thành bá phu nhân, cớ sao phải nhọc lòng bày vẽ đến nhường này? Mẫu thân ngươi khi sinh hạ ngươi đã khó đẻ mà qua đời, bấy lâu nay ta vẫn luôn coi ngươi như cốt nhục của chính mình, ngươi lại cùng kẻ ngoài cấu kết hãm hại chính huynh trưởng mình, ta rốt cuộc có điều chi phụ bạc ngươi. Mẫu thân, nhi tử đã biết lỗi rồi, cút ngay. Ta không dám nhận sự quỷ lụy này của ngươi. Nay ngươi đã dám mưu tính với huynh trưởng, e rằng có ngày ngươi lại dám mưu tính cả lên đầu lão nương đây. Vương gia, nay vụ án đã minh bạch,
ta xin được áp giải Lý Vực về, quyết định nghiêm trị, không chút khoan dung. Đi. Khoan đã. Bản vương đã cho phép các ngươi rời đi hay sao? Vương gia, ý này là sao? Bản vương vốn dòng dõi hoàng tộc tôn quý. Bấy lâu nay chỉ có độc một mụn con gái này, Lý Vực. Thật to gan lớn mật. Dám tơ hào đến con gái của bản vương. Ngươi tưởng bản vương không nhìn thấu tâm can ngươi sao? Ngươi muốn mang nó đi chỉ vì muốn bảo toàn cho nó. Ngươi đâu? Vương gia thế mà lại vì danh tiếng của vương phủ muốn ra tay với ta sao? Không. Bản vương chỉ muốn lấy mạng Lý Vực. Phụ vương, mọi sự đều là lỗi của nhi nữ, là con đã quyến rũ người ấy, con xin người hãy tha cho người ấy. Câm miệng. Gây ra chuyện tày đình như vậy mà vẫn còn mặt mũi thốt ra những lời vô liêm sỉ này sao? Các nạn nhân đang xem phim tản kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. 下贱的东西！Lý Lang. Vương gia, tại hạ từ thở thiếu thời vốn đã bất tài, 30 mấy năm qua, chỉ một lần này là dám làm càn, chỉ mong giữ được cái mạng này, nguyện dập tắt cơn thịnh nộ của người. Xin hãy tha cho quận chúa. Ông, Lý Lang, ngươi sẽ bình an vô sự. Đúng là đôi lứa si tình, oán hận khôn nguôi. Phụ thân, nhi nữ khẩn cầu người mau truyền người đi mời đại phu. Nếu Lý Lang mà có mệnh hệ nào, nữ nhi phải làm sao đây? Quận chúa, không cần đâu. Đời này được người đoái hoài, tại hạ dẫu thác cũng không còn luyến tiếc. Quận chúa, hãy gắng sống tiếp. Lý Lang, Lý Lang, Lý Lang. Phụ vương, đều tại người. Nếu chẳng phải tại người, vội vàng lo liệu hôn sự của ta, ta nào đâu muốn dùng đến hạ sách này. Chuyện môn đăng hộ đối, lẽ nào lại quan trọng đến thế sao? Quận chúa, tình thâm cũng chẳng thắng nổi vạn nỗi gian nan, phải là người xứng đôi mới vẹn toàn. Câm miệng. Nếu chẳng phải vì ngươi, đại sự của ta đã sớm thành tựu. Nếu ngươi đã quyết tâm như vậy nên kín tiếng mà thủ lợi, cơ sao lại phải làm đến mức này? Trà án, chẳng lẽ chân tướng của mọi vụ án, chuyện ấy thực sự quan trọng đến thế sao? Ngươi hãy nói cho ta hay. Vô cùng quan trọng. Nếu chẳng có ta, những kẻ bị Vân Thường, thiếu nữ bị sát hại, làm sao để rửa sạch nỗi oan khiên này? Nếu chẳng có ta, Lý Kham tất phải bỏ mạng. Sùng Vương phủ cùng Tương Thành bá phủ, ắt sẽ thanh danh quét sạch, nhục nhã ê chề. Xong, chúng ta lại phạm phải sai lầm gì nữa đây? Từ đầu chí cuối, chúng ta nào có hại ai, bất luận là kẻ nào, ngay cả kẻ như Lý Kham kia, vốn nằm trong dự liệu của ta, y cũng chẳng đến nỗi phải bỏ mạng. Còn như thanh danh, kẻ tiểu nhân ấy thì xá gì? Ngươi dựa vào đâu mà có được một kiếp nhân sinh viên mãn? Ngươi hãy nói cho ta hay. Câm miệng. Ngươi còn mặt mũi nào mà chất vấn Thẩm công tử? Có gì mà không thể? Trong tâm khảm người, rốt cuộc người có từng coi ta là nữ nhi vẫn chỉ là món hàng để liên hôn, làm quân cờ củng cố thế lực cho vương phủ mà thôi. Ngươi đã sinh ra tại Sùng Vương phủ, hưởng trọn vinh hoa từ vương phủ ban cho, thì phải biết giữ mình, phải sẵn lòng hy sinh tất thảy. Được. Đã định như vậy thì cứ thế mà làm. Vậy thì ta xin trả lại cho người. Vũ Kỳ, mau truyền thái y, mau truyền thái y. Tiểu thư, mau truyền thái y, mau truyền thái y. Phụ vương, từ nay về sau, ân đoạn nghĩa tuyệt. Vũ Kỳ,
Ngươi làm sao vậy? Quận chúa, nàng đã tạ thế rồi. Vương gia đau đớn khôn cùng, phái người đến phủ Tương Thành Bá để bàn bạc để quận chúa được hợp táng cùng Lý Vực, cũng coi như là toại nguyện tâm ý của họ. Chẳng lẽ ngươi không thấy cái chết của quận chúa Lý Vực tất cả là do ngươi gây ra, phải chăng? Chẳng lẽ không phải sao? Kể từ khi trở về từ đêm qua, từ trước đến nay lòng ta vẫn luôn canh cánh những lời quận chúa đã nói. Chân tướng thực sự quan trọng đến nhường ấy sao? Thẩm Uyên, lời sau đây ta chỉ nói một lần duy nhất. Những kẻ đáng thương trong thiên hạ này dẫu rằng có không ít, song ở đời này mỗi một vụ án oan sai thêm chồng chất, ắt sẽ có kẻ phải chịu tai bay vạ gió, mà những kẻ ấy lại phạm phải sai lầm gì rồi chăng? Phen này nếu chẳng có ngươi, Vương phủ, Tương Thành Bá phủ rốt cuộc sẽ ra sao? Chẳng ai hay biết được. Quận chúa cũng chỉ là người phàm. Nếu kế sách của nàng ta thực sự có thể đạt đến mức thiên y vô phùng, sao có thể để ngươi tìm ra sơ hở được chứ? Lý Kham tuy có phần cậy quyền ngang ngược, suy cho cùng cũng chỉ là chuyện gia giáo trong phủ Tương Thành Bá mà thôi. Cớ sao lại lấy tiền đồ của hắn để tác thành cho quận chúa cùng Lý Vực? Bản chất của việc tra án chính là đem kẻ thù ác ra trước vành móng ngựa, để chân tướng sự việc được thiên hạ tỏ tường. Ngươi vốn dĩ thông tuệ nhường ấy, há lại chẳng thấu tỏ? Kẻ đáng thương ắt có chỗ đáng hận. Ngươi cười điều chi? Ta tự cười bản thân quá đỗi cố chấp. Mà cứ thế ngay cả đạo lý nông cạn nhường ấy mà cũng chẳng thông suốt được sao? Chuyến này đa tạ nàng. Ngươi thông suốt được là tốt rồi. Ca ca. Thạch thúc tìm huynh. Hiền Điệt, cuối cùng cũng tìm được ngươi rồi. Thạch thúc vội vàng hấp tấp nhường ấy, chẳng hay lại xảy ra chuyện chi rồi chăng? Ôi chao, Đường Lợi, Đường đại nhân, đêm qua lưu lại Xuân Yến lâu, sáng nay đã bị phát hiện chết rồi. Cái gì? Chớ hỏi han chi thêm nữa, phụ thân ngươi đã sớm cử hành tới đó rồi. Lưu đại nhân, Lưu Trình lệnh ta phải tra rõ vụ án này. Hiền Điệt à, phen này ngươi nhất định phải tương trợ ta. Đi thôi.